Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào bài mới của chương trình Photoshop. Thì cái bài mới này thì mình sẽ nhắc lại cho các bạn bài cũ, và trong quy trình khi nhắc lại thì mình sẽ có những cái phần mới cho các bạn. Và các bạn thấy rằng cái phần nào mới thì các bạn sẽ dừng lại, hoặc là các bạn có thể lắng nghe và chú ý. Và trong quy trình khi học thì không nhất thiết phải tự khắc là mình làm ngay đâu, bởi vì nếu làm ngay thì bạn sẽ quên những cái thao tác tôi xử lý. Đây là quan trọng nhá. Nào, lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi như sau. Đầu tiên chúng ta đã nói rồi, chúng ta phải luyện chắc về bố cục đã. Bố cục chúng ta sẽ sinh ra bố cục khoảng 100 cái bố cục, và bố cục đấy nó sẽ có vuông, tròn, tam giác, lượn, sóng. Nếu bạn có được bố cục đấy thì sau này bạn chỉ là người sử dụng thôi nha. Nào, lúc này chúng ta tạo ra một cuộn dây mới. Như cuộn dây mới thì các bạn để ý cho tôi này. Trong trường này thì tôi sẽ để là ví dụ 1200, giống như hôm trước các bạn đã được học, và chúng ta sẽ chọn là 600. Và ở dưới đây thì chúng ta sẽ để là 150. Chúng ta sẽ thiên về cái việc là làm truyền thông online ở trên mạng thôi. Độ phân giải resolution này, nhìn đúng không ạ? Và sau đó thì các bạn kéo xuống dưới thì ở đây nó có cái hệ thống kênh màu, đó là RGB cho các bạn, và chúng ta chọn vào chế độ 8 bit nha. Thấy chưa? Thông số đầu tiên nó chỉ có như này thôi, và chắc chắn là các bạn có thể tạo ra một cổ giấy khác theo ý muốn của các bạn được. Có nhiều người khi thiết kế vào cổ giấy thì có thể là theo Facebook, được không ạ? Nào, các bạn nhìn vào đây. Để muốn thiết kế một cách chuẩn xác mà hơi theo phong cách tính toán hơn một tí thì bạn có thể chọn vào Windows. Bạn nhìn cái phần New chưa? Cái phần New này là một trong những cái phần mà các bạn thiết kế trên bất cứ một phiên bản nào, khổ giấy nào, bạn có thể chia tỷ lệ của đối tượng của chúng ta ra. Ví dụ trong đây chúng ta sẽ có phần là New Layout, có nghĩa là chia đối tượng thiết kế theo cột. Cái này các bạn, tôi khuyến khích những cái bạn nào mà cứ làm mãi từ Photoshop đến Inus, đến InDesign, đến Corel, đến sau này bạn thiết kế cái gì bạn cứ chia ra cho tôi như này, chắc chắn nó sẽ đẹp ngay nha. Nhìn này, tích vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ chia, đây là cột theo chiều nằm ngang. Các bạn nhìn thấy cột theo chiều ngang chưa? Thì trong trường hợp này thì các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị. Ví dụ bình thường khi thiết kế một cái quảng cáo cho Facebook thì người ta sẽ chia là số 5. Nhìn chia số 5 chưa? Và bên này này, các bạn cũng chia cho tôi số 5. Và tất nhiên là cái khoảng cách giữa các cột thì chúng ta bỏ đi bằng 0 thôi. Nhìn không ạ? Tại sao tôi lại chia số 5 như này? Bởi vì là khi text của chúng ta bằng 5 ô như này này, 1 ô, 2 ô, 3 ô, 4 ô và 5 ô. Và 5 ô này nhá, các bạn nhớ nhá, bạn xếp text trong tròn vẹn trong 5 ô này cho tôi. Thì các bạn sẽ nhớ là cái text của bạn luôn luôn đạt với tỷ lệ là 20%. Và 20% thì tất nhiên là cái ứng dụng và chạy quảng cáo Facebook thì nó cũng luôn luôn tốt hơn so với người là tùy ý, tùy tiện. Các bạn hiểu cái này chưa? Và khi thiết kế thì đôi lúc mình sẽ nói chuyện với khách hàng, bởi vì khách hàng rất tham lam. Họ có thể nó nói bảo cái cho nhiều text vào, thì mình phải giải thích cho họ là để muốn chạy quảng cáo cho tốt nhất và cái sự tương tác nó mạnh hơn thì chữ chỉ được 20% thôi. Lúc đấy bây giờ chị muốn là chọn đẹp và nhiều người tương tác, hay là chị muốn là chọn theo ý của chị và không có ai tương tác, đúng không? Bởi vì lúc đấy mình sẽ rút kinh tế ra để mình nói chuyện với khách hàng nha. Các bạn hiểu cái việc chia lưới này chưa? Và tất nhiên là trong cái giá trị này các bạn sẽ chọn và chọn cho tôi là phần view này. Ở đây nó sẽ có phần là new layout, thì ở đây chúng ta cũng có thể chọn cho nó cái biện pháp làm sao hả? Chúng ta có thể chuột phải nha. Nhìn này, view này, chúng ta chọn vào clear GUI. Clear GUI là xóa này, nhìn thấy không ạ? Tôi sẽ tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy xóa hết, nhìn thấy không ạ? Tạo ra thì vẫn có thể xóa đi được. Làm lại này, view, chọn vào new GUI layout, nhìn chưa? Và cái này nếu mà bạn muốn chia theo tỷ lệ bằng gì 1/3 và 2/3 thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi chỉ cần chọn vào thông số này, chọn vào số 3 rồi. Có nhìn số 3 chưa? Vậy thì có phải khi tôi vẽ một cái khung ở tỷ lệ vừa chỗ này vào thì có phải là tỷ lệ 1/3 không? Và tỷ lệ 1/3 là một trong những tỷ lệ luôn luôn đẹp, nên thường thường là tôi sẽ chọn cái này, đúng không ạ? Nha, đây là tôi ví dụ cho các bạn thôi. Còn cái vấn đề là sau này khi thiết kế thì các bạn nên làm kỹ cho tôi, càng kỹ thì càng tốt nha. Rồi, xong rồi. Bây giờ việc vào thứ hai này. Hôm nay tôi sẽ dạy cho các bạn về vùng chọn. Các bạn nhìn thấy vùng chọn nha. Hôm nay chúng ta chính xác là dạy về vùng chọn, thì các bạn sẽ nhìn thấy vùng chọn của tôi đây ạ.
Vùng chọn này các bạn sẽ để ý cho tôi, ở trên đây nó có biểu tượng hình tam giác. Có nhìn thấy tam giác không ạ? Nha, hôm nay tôi vừa dạy và tôi sẽ vừa hỏi các bạn. Các bạn có nhìn thấy cái tam giác nhỏ trong công cụ đấy không ạ? Nó được ký hiệu là chữ M. Vùng chọn của chúng ta là vùng chọn hình vuông. Và khi có tam giác này thì nó báo hiệu cho bạn biết rằng là tôi sẽ tích vào và giữ chuột. Tích và giữ chuột là nghĩa là sao ạ? Tích và giữ chuột này, nhìn chưa? Bàn tay của tôi chưa bỏ tay ra đâu ạ. Thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi sẽ có hình vuông và hình tròn. Đây là hai hình cơ bản đầu tiên cho việc thiết kế, đó là thiết kế trong khung. Các bạn hiểu cái trong khung ạ? Có nghĩa là vẽ một cái khung xong cho một cái ảnh vào, bên này sẽ là tích, trên là sẽ là logo là xong rồi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy hôm trước thì chúng ta vẽ cái gì ạ? Hình tròn đúng không? Chúng ta đã vẽ hình vuông chưa? Ok, vậy thì hôm nay chúng ta sẽ chọn hình vuông nhé. Các bạn nhìn thấy hình vuông chưa? Tôi vẽ vào đây, tôi chọn hình vuông này. Lúc này các bạn nhớ một điều rằng không, tay của chúng ta không giữ bất cứ thứ gì thì chúng ta kéo thì nó trở thành hình gì ạ? Ok, và chúng ta có thể tạo ra chữ nhật nằm ngang và nằm dọc được không ạ? Nhìn chưa? Rất đơn giản là nằm ngang và nằm dọc. Và nếu mà chúng ta muốn trở thành hình vuông thì chúng ta phải làm cái gì ạ? Giữ thêm phím Shift vào cho tôi, nhìn thấy không ạ? Các bạn nhìn thấy này chưa? Đây ạ, giữ thêm phím Shift thì tự khắc nó trở thành hình vuông cho các bạn. Mọi người hiểu cái đoạn này chưa đã? Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến một giai đoạn thứ hai, đó là gì? Trong quy trình thiết kế các bạn sẽ nhìn thấy đây là biểu tượng đầu tiên của chúng ta. Có rất nhiều người bảo thầy ơi, tại sao mà thầy có thể tạo ra liền một lúc mà có thể nhiều vùng chọn được? Thì ở đây chính là thuộc tính bên cạnh. Các bạn nhìn thuộc tính của cái này chưa? Đây tương ứng với phím gọi là phím Shift trên bàn phím của các bạn, gọi là cộng vùng. Có nghĩa là mình vẽ ra một cái vùng chọn như thế này nhá, mình muốn cộng thêm một đoạn nữa, đây thì chúng ta giữ Shift này, nhìn này, tích sang đây nhá, tích sang đây thì không cần giữ Shift, thì bạn chỉ cần vẽ vào đây phát tự khắc nó thêm vào cho chúng ta. Nhìn thấy không ạ? Thêm nhanh được không ạ? Và các bạn nhớ một điều rằng cái bố cục của chúng ta đây, tôi vẽ một cái biểu tượng như này nhá, đây là hình đấy. Nhìn nhá, tôi có thể vẽ như này, sau đó tôi vẽ như này được không các bạn? Tôi có thể vẽ như này được không các bạn? Tôi có thể vẽ như này được không ạ? Các bạn có thấy là chúng ta có thể tạo cái khung hình này cho thiết kế được không các bạn? Và các bạn có thể làm cho băng nhạc đó là bức tường, đúng không ạ? Nhìn không? Trông giống bức tường không? Thì đấy là một trong những cái tiêu chí của các bạn. Đây là một cái tạo hình. Và tất nhiên là sau khi tạo hình xong thì có vùng chọn sẽ có layer mới, đúng chưa? Và lúc này chúng ta chỉ cần ấn F7 thôi, chúng ta lập ra một layer mới như bình thường. Và tất nhiên là chúng ta sẽ đổ một cái màu, đó là lệnh Alt Delete, đúng không? Thì các bạn sẽ nhìn tôi đổ màu xong rồi. Và sau khi đổ màu xong thì các bạn ấn vào Ctrl D. Ctrl D là Ctrl dứt nhá. Thì các bạn có nhìn thấy là lúc này tôi có được cái hình này chưa? Với một cái hình này các bạn được quyền là chọn ngang. Và chúng ta có thể là ấn vào Ctrl T. Ấn vào Ctrl T là phóng to, thu nhỏ đối tượng hình. Và chúng ta ra góc thì giữ Shift thì chúng ta có thể xoay góc độ màn hình của chúng ta được như này. Và chúng ta kéo vào đây. Và các bạn yên tâm một điều rằng chúng ta đặt một cái máy tính ở chỗ này chắc chắn được, bởi vì cái này rất là giống con chip của điện tử nhá. Hiểu cái này chưa đã? Chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn, nhưng cái tạo hình của chúng ta cũng phải đi học hỏi những cái người khác tạo hình như thế nào. Và phần thứ hai cũng phải có sự liên tưởng này chứ, đúng không ạ? Chúng ta làm trong bánh ngọt thì chúng ta có thể tạo hình bông hoa. Mọi người đồng ý không ạ? Ok. Thì đây là một cái tạo hình đúng không ạ? Chúng ta bỏ đi. Lúc này cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ vẽ một cái hình như này. Nhưng cái biểu tượng bên cạnh của chúng ta thì lại là trừ vùng. Cái này cộng vùng chọn thì cái này trừ vùng. Có nghĩa là khi tích vào đây thì bạn sẽ quét qua thì nó sẽ bị mất cái khoảng nó quét qua, gọi là trừ cái vùng chọn đi, trừ vùng chọn đi. Đấy, nó đơn giản như này, và thậm chí là thủng ở giữa cũng được. Đúng không ạ? Hiểu cái đoạn này chưa? Người ta có cộng vùng, người ta có trừ vùng, đúng không? Và tiếp tục lần nữa là chúng ta sẽ chọn vào cái phương án cuối cùng của các bạn. Các bạn nhìn phương án cuối cùng chưa? Phương án này gọi là phương án giao giữa hai vùng chọn. Ví dụ tôi vẽ một vùng chọn trước. Bây giờ tôi sẽ chọn vào đây. Đây là phương án cuối cùng là Shift Alt. Shift Alt là chính là cái này, nhưng mà bạn không muốn Shift Alt thì bạn sẽ tích thẳng vào đây cho tôi. Và lúc này chúng ta vẽ vào thì các bạn có nhìn thấy phần giao nhau của nó không ạ? Giao nhau là nó phần nào? Là cái phần ô vuông con bên trong đấy. Thì bạn bỏ ra thì cái này nó sẽ được cái này thôi. Đấy, nó chỉ rất là đơn giản như vậy thôi. Mọi người hiểu cái này chưa? Ok.
Và lúc này chúng ta dứt lệnh này. Và các bạn lưu ý cho tôi là trong quy trình về thiết kế thì các bạn có những cái phương thức như sau. Một, bạn đổ màu dùng an đen. Nhìn đây tôi sẽ đổ màu đầu tiên cho các bạn. Bước thứ hai của các bạn là gì? Tôi sẽ dùng cái vùng chọn này. Thì cái phương án đầu tiên này các bạn nhìn thấy chưa? Đây, phương án này nó trừ tương ứng với phím shift cho các bạn. Bạn chỉ cần ấn phím shift trên bàn phím thì ngay lập tức thì cái hình nó tự nhảy ra sang này. Nhìn này nhá. Chúng ta sẽ chọn vào đây, tôi tích vào đây. Nhìn thấy không ạ? Giữ shift này. Shift là cộng vùng nhé, nhìn này, thêm này. Nhìn không ạ? Buông shift ra thì lại trở về. Nhìn thấy buông shift ra lại trở về đây không ạ? Có nghĩa là đôi lúc tôi không muốn ấn lên trên đây mà tôi chỉ muốn là dùng tạm thời thôi, thì các bạn có thể trong quy trình khi làm nhá, vẽ một cái vùng chọn trước, đúng không ạ? Tôi muốn thêm, tôi giữ shift, tôi kéo phát đây tự khắc là có được, hiểu không ạ? Tôi muốn trừ vùng thì tôi giữ phím gì? An là trừ đây, tôi click vào đây thì có phải trừ không? Và buông ra thì lại trở về đầu tiên để cho nó dễ. Bởi vì cái này nha, nếu mà các bạn không trở về đầu tiên ấy thì nhìn này, chúng ta vẽ ra một hình mà chúng ta vẽ hình thứ hai thì hình số 1 biến mất. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên chắc chắn là tôi sẽ chọn phương thức này nhá. Tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy cái phương thức này là tôi vẽ là một cái vùng chọn và chúng ta dùng công cụ đó là Shift An. Shift là cộng, An là trừ, vậy Shift An là chúng ta sẽ giao có hai vùng chọn này. Các bạn nhìn thấy đưa ấn Shift An chưa? Thì có phải nó giống như là ấn vào cái phương thức cuối cùng á, chúng ta buông tay ra phát tự khắc nó lấy được cái phần giao nhau. Thực ra đây chỉ là một cái phần phụ để cho các bạn biết thôi, đúng chưa? Còn bây giờ chúng ta sẽ học về cách tạo hình nhá. Như này. Để muốn tạo hình trong một sản phẩm, việc đầu tiên chúng ta sẽ vẽ một cái biểu tượng như sau. Đầu tiên hình của chúng ta là hình vuông. Sau khi đã có một cái hình vuông xong thì các bạn nhìn vào đây cho tôi sẽ lập ra một layer mới và chúng ta sẽ chọn một cái tông màu, đó là tông màu sáng. Bởi vì lúc này nếu mà chúng ta dùng được cái tông màu và tương phản tốt thì chúng ta sẽ dùng chữ hình của chúng ta cũng tốt luôn. Tôi sẽ đổ màu cho các bạn bằng lệnh gì? An delete, các bạn nhìn thấy màu trắng chưa? Và sau khi đổ màu trắng xong thì các bạn nên dứt lệnh cho tôi bằng lệnh là Ctrl D. Các bạn có nhìn thấy cái hình này không ạ? Đã xong một thằng. Sau khi làm xong thì các bạn nên lưu ý cho tôi là tôi ấn vào lệnh là Ctrl T và chúng ta giữ Shift, chúng ta xoay. Các bạn nhớ nhá, luôn luôn phải giữ Shift trong trường hợp xoay đối tượng như này thì nó sẽ mặc định của máy này. Các bạn nhìn mặc định của máy chưa? Thì sau này các bạn vẽ một cái ô vuông thứ hai, bạn muốn xoay theo độ song song của nó thì bạn mới có tính năng là dễ được trùng với nhau được. Chứ còn nếu bạn xoay tự do như này, tôi đảm bảo cho bạn biết, bạn vẽ hình thứ hai bạn muốn xoay song song cái này là không bao giờ song song luôn. Hiểu cái tôi phải giữ Shift chưa? Nhớ nhé, khi xoay thì phải giữ Shift này và chúng ta sẽ đẩy đây. Và khi đẩy ra đây thì ở đây nó tùy thuộc vào vấn đề của các bạn là gì? Cái hình của chúng ta là rộng trên hay là rộng dưới. Có nghĩa là phần phía trên chúng ta thể hiện nhiều hay là ít. Nếu nhiều thì chúng ta không để bằng nhau được như này, mà chúng ta có thể cầm cái biểu tượng này này, giữ Shift này, các bạn có thể kéo lên như này được không ạ? Các bạn nhìn này chưa? Hoặc lùi xuống như này được không ạ? Tôi muốn phần trên nhiều hơn để cái phần này nó chứa được nhiều người, nhiều cái phần chi tiết của cái vật thể của chúng ta. Các bạn hiểu cái ý tôi muốn nói chưa? Ok nhá. Rồi sau khi đã có cái này xong thì các bạn chỉ cần làm cho tôi mỗi cái thao tác thứ hai thôi. Ví dụ bình thường thì chúng ta sẽ vẽ một cái ô vuông này, đúng không ạ? Nhìn chưa? Ô vuông nhỏ hơn. Chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Nhìn layer mới chưa? Lại có một layer mới, lại có vùng chọn mới, lại chúng ta sẽ đổ màu cho các bạn. Đó là gì? And delete. Các bạn có nhìn thấy ở đây tôi có cái hình không ạ? Tôi hỏi bạn, nếu mà bây giờ bảo là xoay cái cạnh này mà song song cạnh này mà không giữ Shift thì tôi thề các bạn là bạn sẽ không làm được đâu. Nên chính vậy mà tôi phải giữ phím Shift bằng Ctrl T, giữ Shift xoay nhài. Bạn yên tâm một điều rằng chắc chắn cạnh này sẽ song song cái này. Đây là một trong những kinh nghiệm thôi, nhớ nhá. Và cái kinh nghiệm này thì các bạn có thể đặt vào vị trí này. Các bạn nhìn này, tôi sẽ đặt vào đây được không ạ? Hãy đặt vào đấy. Và bình thường thì các bạn lưu ý cho tôi là cái tỷ lệ miếng cắt giữa các hình với nhau thì hình nhỏ cắt hình to với tỷ lệ 1/3. Có nghĩa là cái 1/3 của hình con nó sẽ với cái hình to nó sẽ cắt như vậy. Đây ạ, tôi chọn các bạn xem nhá. Nào, để muốn chọn được cái layer thì chúng ta chọn là chuột phải, chọn layer đầu tiên đúng không ạ? Chúng ta chọn vào số 3 đi. Số 3 thì opacity bằng 30%. Có nhìn thấy không ạ? Các bạn nhìn thấy rõ chưa? Và bây giờ nếu mà tôi ấn vào đối tượng đấy mà tôi chỉ việc ấn vào Ctrl G thêm một cái thôi thì các bạn có đồng ý với tôi là ngay lập tức đối tượng sẽ sáng hơn không ạ? Bởi vì một thằng 30% nhân bản lần nữa thì có phải hai thằng đều là 30% thì nó sẽ sáng hơn không ạ? Nào, các bạn nhìn đấy, Ctrl G có phải thấy sáng hơn chưa? Và sau khi sáng hơn như này thì các bạn sẽ dịch chuyển vào trong. Dịch chuyển vào trong thì có phải là cái bên trong thì nó là cộng với lớp ở dưới thì nó sáng rồi, nhưng mà
Bên ngoài thì là cái lớp dưới, nên chính vậy cái độ sáng nó khác nhau. Giữ ship chúng ta kéo đây. Tại sao phải giữ ship? Bởi vì nó trở thành thói quen là khi kéo này nó sẽ thẳng hàng. Còn nếu không giữ ship thì đôi lúc bạn kéo nhà nó đôi lúc nó sẽ bị lệch như này. Các bạn hiểu cái này của tôi không ạ? Và tất nhiên cái độ lệch nó lại tạo ra một cái giá trị cực kỳ yêu. Đó là gì? Chỗ cạnh chỗ này to, chỗ này nhỏ. Thấy không? Cái sự lệch của nó đôi lúc nó cực kỳ có duyên khi mà chúng ta biết điều, đúng không ạ? Ok, và chúng ta sẽ nhìn này, tôi sẽ giữ ship tôi kéo vào đây, đúng không ạ? Nhìn chưa? Và sau khi mà làm xong thì các bạn sẽ dịch chuyển đây cho tôi. Và cái này các bạn sẽ thay đổi cái sắc độ cho tôi. Cái hình này khi tôi copy ra thì các bạn có thấy rằng là nó sáng hơn, nhưng mà đang trùng về mặt sắc độ là cái kia 30%, cái này cũng 30%. Và cái sự chuyển êm của chúng ta nó sẽ không có. Nhìn thấy sự chuyển êm giữa hình 1 hình 2, chúng ta chỉ cần chọn vào số 5. Số 5 là opacity tiếp theo một lần nữa cho các bạn, đó là từ 30 đến 50, sau đó các bạn sẽ lên 90%. Và riêng cái cuối cùng thì bạn sẽ dành cho việc ảnh cho vào. Thì tôi đã nói cho bạn biết từ hôm trước rồi là khi thiết kế bất cứ một cái gì thì thứ nhất chúng ta cần nhất về sắc độ. Sắc độ là gì? Sẽ có phải có đậm này, phải có trung gian này, và phải có sáng này. Đậm đây, trung gian đây, sáng đây. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Và bây giờ tôi sẽ mạnh dạn, tôi sẽ chuột phải chọn vào cái hình này và tôi đặt như này được không ạ? Mọi người cố gắng làm sao cũng không nhất thiết phải đặt nó quá là bằng nhau đâu ạ. Đây ạ, lệch một tí. Ok. Ctrl G lần thứ 3, các bạn có thấy là nó sáng hơn một độ nữa không ạ? Và tất nhiên tôi sẽ dịch vào bên trong. Và các bạn sẽ nhớ là dịch vào bên trong như này thì các bạn sẽ có một cái hình như này đó. Và cái hình này tôi sẽ cho các bạn xem, đó là tôi sẽ chọn 90% thì nó đúng giống như gần như là màu trắng hết rồi. Đúng không ạ? Các bạn xong cái này chưa? Và sau khi đã có màu trắng xong cái này thì các bạn sẽ phóng to cho tôi một tí nữa thì chúng ta sẽ nhân bản cái phương án cuối cùng. Bởi vì phương án này chính là phương án mà các bạn sẽ đưa ảnh vào. Các bạn sẽ ấn vào biểu tượng đó là Ctrl gì? Ctrl G. Nhìn Ctrl G chưa? Và chúng ta có được một cái hình này. Bây giờ tôi hỏi bạn nhé, bây giờ tôi muốn đổ cái màu này cho nó khác biệt đi được không ạ? Để muốn đổ màu thì người ta sẽ có những cái lệnh như sau. Các bạn có thể dùng phím Ctrl, biết phím Ctrl chưa? Tích vào cái ảnh thu nhỏ chưa? Có biết cảnh thu nhỏ? Đây 4 Neo chúng ta gồm có 4 thành phần. Thành phần thứ nhất là cái mắt, thành phần thứ hai là cái ảnh thu nhỏ. Thì có phải giữ phím Ctrl thì tôi tích vào đây thì có phải quay trở lại vùng chọn đó. Nhìn thấy quay trở lại vùng chọn chưa? Và lúc này chúng ta thích đổ màu gì đấy là tùy của chúng ta. Thực ra tôi đổ màu để cho các bạn nhìn thôi. Còn bình thường tôi biết rằng đây là một cái lớp riêng rồi, nên là tôi không cần phải làm nếu mà tôi làm. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, ok. Cách thứ hai của các bạn là các bạn chỉ cần làm mỗi cái việc này cho tôi, đó là bạn khóa cái biểu tượng nền vào. Cái này quan trọng. Và tôi thường xuyên dùng cái lệnh này, đó là khóa đối tượng nền, chỉ đổ màu vào đối tượng thôi. Có nghĩa là đối tượng của chúng ta là cái hình này thì cái nền của chúng ta là xung quanh đây này. Thì nó khóa vào rồi thì chúng ta chỉ đổ màu đối tượng thôi. Ví dụ nhá, các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái màu xanh. Bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là tôi có một cái hình này, tôi muốn đổ màu vào đây thì có phải tôi ấn dùng lệnh là Anden không ạ? Nhưng mà Anden thì các bạn có thấy là nó đổ cả cái layer không ạ? Mà trong khi đó thì tôi bảo là tôi chỉ đổ cái hình thôi các bạn. Chẳng nhẽ bây giờ này phải vẽ một cái vùng chọn giống như này, làm sao vẽ được, đúng không? Giữ Ctrl thì cái này vẫn có một cái rất là dở. Tôi thề các bạn luôn giữ Ctrl này. Đây ạ. Tí nữa tôi sẽ ví dụ cho bạn xem nhé. Nhìn này, chúng ta chỉ cần khóa cái nền này thôi. Nhìn này, để muốn đổ màu cho đối tượng nha, chúng ta ấn vào biểu tượng khóa nền là bước số 1. Sau đó khóa nền thì các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng cái khóa không ạ? Các bạn chỉ đổ màu thôi. Các bạn có thấy là tự nhiên là tôi sẽ đổ được đối tượng không ạ? Mà background nó có đổ đâu, bởi vì nó liên quan đến cái này này. Nhìn thấy chưa? Không có cái này nhá thì đổ màu cứ mà kín mít luôn. Hiểu cái này chưa? Sau này chúng ta đi kiếm logo, chúng ta muốn thay màu logo đều là dùng cái này hết đấy. Sao em? Đổ bằng cái thùng sơn. Cái thùng sơn thì đôi lúc mình nó vẫn chưa hết, bởi vì nền logo sau này em sẽ có những cái khoảng đậm khoảng nhạt. Khoảng đậm khoảng nhạt em đổ thùng sơn thì em chết đấy nhá. Bởi vì logo có phải là logo nào cũng đen đâu, logo nào cũng xanh đâu. Mà có những cái logo nó nằm trên nền trắng thì em có thấy một pixel giao thoa giữa vùng trắng và vùng xanh của chúng ta đổ này, chúng ta vẫn còn viền đấy nhá. Đấy là lý do tại sao mà người ta phải dùng cái này đấy. Cái này đổ một cách tuyệt đối nha. Nào sau khi làm xong các bạn sẽ này đẩy sang đây cho tôi thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái khung trắng cho các bạn.
Và các bạn có nhìn thấy cái khung trắng này không ạ? Đấy, nhiệm vụ của chúng ta tôi tạo ra một cái khung trắng này để thứ nhất là tôi đưa cái ảnh vào trong đây, được chưa? Cái phần thứ hai của các bạn là tôi sẽ chọn vào cái này, tôi đẩy lui vào trong đây một tí nữa này. Nhìn nhá, trong trường hợp này khi nào về thiết kế về đồ họa chúng ta không bao giờ dùng như này. Nhìn nhá, bởi vì đây gọi là chạm cạnh của thiết kế, nhìn thấy không ạ? Chúng ta một là chúng ta sẽ giao xuống dưới như thế này cho tôi nha. Một là ăn thì ăn hẳn, hai là sẽ tụt vào trong là sẽ như thế này. Chứ đừng có chơi cái trò này nhé, nó rất là khó chịu. Và tất nhiên tất cả đồ của chúng ta không bao giờ đặt vào góc, không bao giờ được đặt bất cứ đối tượng nào vào góc nhá. Nhìn thấy chưa? Có thể lui ra như này vẫn chấp nhận được, nhưng mà đặt vào góc như này là vứt đi. Và cái này thì các bạn sẽ gặp được là chúng ta sẽ nhìn trên tranh của các thiếu nhi. Em thấy ông mặt trời không? Luôn luôn nằm ở góc. Đấy, các bạn thiếu nhi táo bạo chưa? Lúc này các bạn chỉ cần chọn cho tôi giá trị là 30% thì opacity sẽ được cái này. Chúng ta ấn vào Ctrl G lần thứ hai, các bạn sẽ thấy nó sáng lên, đúng không? Và sau khi sáng lên thì bạn sẽ chọn số 5 cho tôi. Số 5 là sáng hơn. Sắc độ dưới là 30%, sắc độ trên sẽ là 50%. Và 50% tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ bằng phím Alt. Các bạn sẽ thấy tôi thu nhỏ vào đây nha. Và sau khi mà có được cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là 30% và cái này là bao nhiêu ạ? 50%. Và tôi ấn vào Ctrl G một lần nữa, tôi ấn vào Ctrl T, tôi thu nhỏ vào bên trong một tẹo nữa. Ví dụ như này. Và cái này bạn sẽ ấn là 90%. Và sau khi đã có 90% thì bạn sẽ cho một cái trích đoạn về cho tôi là xong rồi đấy ạ. Đây ạ. Phóng to bằng Ctrl cộng. Nào, chọn vào đấy nhá. Nhìn thấy chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl G thì có phải có hai cái không ạ? Thì lúc này các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại thôi. Đây, cái hình thu nhỏ của tôi là cái hình này. Và thấy vậy thì có cách nào mà làm màu cho nhanh nhau thì bạn sẽ dùng cái tổ phím cho tôi, đó là Ctrl Y ngắn. Ctrl Y ngắn nó chính là đảo ngược màu của nhau. Ví dụ màu trắng thì trở thành màu gì? Đảo ngược màu trắng thì thành màu đen, đúng không? Tôi sẽ cho bạn xem, nhìn này, Ctrl Y này. Đỏ mới thành xanh, vàng thì mới lại thành cái màu khác nhé. Các bạn hiểu cái này chưa? Có nghĩa là chúng ta phải hiểu về thế nào gọi là màu đảo nghịch. Sau này các bạn sẽ học về công thức của màu RGB, chúng ta sẽ biết là thế nào gọi là màu đảo nghịch, để sau này chúng ta blend màu nó mới chuẩn được nhá. Nào, sau khi trở thành đen thành trắng rồi, các bạn hãy đặt vào đây cho tôi. Thì cái này sau này chúng ta sẽ đặt một cái hình ảnh đặt vào đây. Thế là chúng ta đã có một cái khung 1, khung 2. Và tất nhiên để muốn tạo ra một cái tín hiệu vui thì chúng ta sẽ copy cái hình này. Nhìn hình này chưa? Giữ phím Alt, copy ra, Ctrl T, thu nhỏ lại. Và tất nhiên sau khi thu nhỏ lại thì bạn có thể đặt vào các vị trí. Và cái này thì sẽ không bao giờ được quyền là 30% nữa mà chỉ là 20%. Nhìn thấy không ạ? Chúng ta giữ phím Alt, chúng ta đặt lên đây, lại thu nhỏ bằng Ctrl T và thu nhỏ như này được không ạ? Ok, chúng ta chọn màu mới. Nhìn thấy chưa? Thế là các bạn thấy đấy là tôi đã tạo ra một bố cục mới với hình vuông. Cái này hình vuông thì các bạn sẽ thấy là chúng ta có thể thiết kế cho người ta mặc đồ vest cho nam giới. Các bạn chỉ đưa vào các là ăn ngay mà. Nhìn thấy bố cục chưa? Ok, hiểu cái này chưa đã? Bây giờ chúng ta sẽ xóa toàn bộ đi và chúng ta sẽ tạo ra bố cục hình số 2. Nhiệm vụ của chúng ta chỉ cần bỏ hình thôi. Xong chưa? Hôm nay chúng ta lại chọn một cái màu khác biệt. Đây, tôi sẽ chọn màu này. Rồi em vào đi. Tiếp tục nha, các bạn nhìn này. Với một cái hình này chúng ta sẽ tạo ra bố cục như sau. Tôi vẽ một cái hình theo chiều nằm ngang. Nhìn không ạ? Sau khi tôi đã có chiều nằm ngang xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi đổ cho nó một cái màu, đó là màu trắng. Đúng chưa? Sau khi có màu trắng xong thì chúng ta giữ phím Alt và chúng ta copy ra. Các bạn nhớ một điều rằng khi copy nhá, thì chúng ta để cái khe giữa các hình này đấy phải cực kỳ nhỏ thôi, đừng để to. Bởi vì để to thì cái hình của chúng ta đưa vào nó sẽ rất là thô. Chúng ta sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng và chúng ta đặt vào đây. Có nhìn thấy hình này không ạ? Sau khi đã copy được cái hình này xong thì tôi khuyên các bạn là giữ phím Alt nhé. Các bạn nhìn Alt này, Alt là copy mà. Và Shift là thẳng hàng, Alt Shift là kéo xuống thẳng hàng này. Các bạn sẽ nhìn thấy này chưa? Và yên tâm một điều rằng nó sẽ mặc định theo của máy thì các bạn sẽ được cái này. Ví dụ nhá, giữ phím Alt kéo đây. Nhìn thấy chưa?
Và sau khi đã mặc định của máy xong thì chúng ta sẽ thử một cái lệnh như sau này, chúng ta lại kéo tiếp một lần nữa. Thấy chưa? Còn hồi xưa mà không có tính năng bắt điểm như này thì tôi thề các bạn là chỉnh cái này cực kỳ mệt mỏi luôn. Hiểu cái này chưa đã? Rồi sau khi làm xong tôi lại giữ phím man, chúng ta lại kéo vào đây nữa. Chúng ta sẽ nhìn thấy và giữ phím man tôi kéo lên đây một lần nữa thì các bạn sẽ thấy chưa? Các bạn có thấy nó bằng nhau không ạ? Và lúc này trong thiết kế thì để muốn tạo ra nhịp điệu của thiết kế thì nó phải có gì? Nó phải có ngắn dài, nó phải có cao thấp. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Vừa rồi các bạn có thấy bố cục trước nó có to nhỏ chưa? Nó phải có to nhỏ vừa, phải có sắc độ đậm, trung gian, sáng rồi, đúng không? Thì bây giờ các bạn sẽ nhớ một điều là chúng ta phải tạo bố cục bằng cách là tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ Shift tôi kéo đây được không ạ? Nhìn thấy chưa? Một thằng. Tôi sẽ chọn vào thằng số 2. Đây ạ, chuột phải chọn vào thằng này, tôi ấn vào Ctrl T, tôi giữ Shift tôi chọn vào thằng số 2 như này được không ạ? Nhìn chưa? Rồi ok, chuột phải thằng số 3 Ctrl T và giữ Shift chọn vào đây được không ạ? Và chuột phải chọn vào cái tiếp theo Ctrl T chọn vào đây được không ạ? Và cuối cùng tôi sẽ chọn vào thằng cuối cùng thì tôi ấn vào Ctrl T tôi kéo đây được không ạ? Thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là những cái hình của chúng ta. Nó có ngắn dài khác nhau không ạ? Và chính sự ngắn dài này tôi sẽ chọn đối tượng số 1. Tôi chọn vào số 2, số 3, số 4, số 5, số 6. Tôi sẽ có 6 cái này. Tôi chọn vào nó đúng không ạ? Các bạn có thấy là cứ mỗi lần chọn thì chúng ta có thấy phức tạp không ạ? Chọn nhiều quá. Đây ạ. Thì chúng ta chơi một cái trò như sau là chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl G. Ctrl G là group tất cả đấy trở thành một group. Thì lần sau đấy chúng ta chỉ cần gầm group để chúng ta kéo đi có phải nhanh hơn không ạ? Chúng ta muốn phóng to cả cái đội đấy có dễ không ạ? Đó thì chúng ta mới sinh ra cái lệnh là group đúng không ạ? Và group nó rất quan trọng trong Photoshop. Các bạn ấn vào Ctrl G nhá. Nhìn này, Ctrl G. Có nhìn thấy group 1 của tôi không ạ? Và trong group 1 của tôi này nó có cái gì? Nó có từng layer của chúng ta đúng không ạ? Nhìn thấy này chưa? Ok, bây giờ nhìn nha, tôi tích vào đây cho các bạn. Và lúc này tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl T và giữ Shift tôi xoay góc độ ra. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái biểu tượng hình của chúng ta. Và chúng ta giữ Shift tôi kéo lên như này được không ạ? Và tất nhiên sau khi làm xong thiết kế này thì các bạn đã có được cái hình của chúng ta rồi đấy ạ. Nhìn hình này của tôi chưa? Và tôi hỏi bạn nhé, nếu mà hôm trước thì chúng ta đã học bằng cách là vẽ một hình và cho đối tượng chui vào rồi đúng không ạ? Có đúng chưa? Bây giờ tôi hỏi bạn nếu mà tôi dùng một group này nó có thể chui vào được không? Ok, vậy bây giờ chúng ta thử Ctrl O nhé. Chúng ta sẽ chọn một cái cô gái, ví dụ đây là cô gái màu tím chẳng hạn, bạn tích vào đây cho tôi. Nhìn thấy không ạ? Cô gái màu tím chúng ta đã có. Chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C, Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy. Và sau đó thì các bạn chỉ việc sang bên đây và các bạn ấn vào Ctrl V thôi. Nhìn thấy không ạ? Ảnh nó quá to luôn, ảnh to quá nên là chính vậy mà nó sẽ như thế này này các bạn. Thấy chưa? Và chúng ta giữ Shift, chúng ta sẽ ra không cần Shift, chúng ta kéo một phát từ vào đây. Nhìn này, phóng to chưa? Đấy à, các bạn có thấy ấn vào Ctrl cộng mệt không? Mà chúng ta quên đi một thứ đó là Ctrl số không. Đúng không? Thế hy vọng rằng các bạn sẽ nhớ được cái lệnh đấy. Và lúc này chúng ta sẽ chơi một cái trò là chui vào bằng lệnh là Ctrl Alt G. Thì các bạn có thấy là nếu mà tôi đặt vào như này, các bạn có thấy không? Sắc độ có vấn đề. Nhìn thấy sắc độ có vấn đề chưa? Và cái hình của chúng ta đâu có nổi trên nền xanh này đâu. Vậy thì bạn có hai sự lựa chọn. Một, bạn sẽ cho hình nó đậm xuống, cái nền này đậm xuống, nó sẽ nổi được bởi vì cái hình của chúng ta sáng rồi nha. Cái này là một trong những cách điều chỉnh hình thôi. Các bạn chọn vào đây cho tôi. Nhìn chưa? Chúng ta sẽ chọn cho nó một cái màu đậm hơn. Và đậm hơn thì tôi có thể chọn tông tím không? Nhìn tông tím chưa? Tím đậm luôn, cùng tông luôn, được chưa? Đổ màu. Thấy chưa? Phần thứ hai, cái này vẫn thiếu sáng, người ta chỉ có đậm và trung gian nên vẫn thiếu sáng. Vậy thì nhấn sáng bằng cách nào? Thì người ta mới sinh ra cái trò này. Nhìn này, tôi vẽ ra một hình cho các bạn. Nhìn này, vẽ dài chưa? Chất dài như này cho nó máu này, nhìn thấy chưa? Lập ra một layer mới. Các bạn nhớ nhé, tôi sẽ lập ra một layer mới cho các bạn đây ạ. Nhìn layer mới chưa? Và tôi đổ cái màu này có thể là màu da của cô gái được không ạ? Có nghĩa là nó không phải là màu trắng. Được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Và tất nhiên sau khi làm xong tôi đổ màu được không ạ? Cái này của các bạn có thấy là nếu mà tôi cho cái màu này vào thì có phải đậm, trung gian và sáng ạ? Và các điểm nhấn của chúng ta nằm ở dưới các cạnh của đối tượng của chúng ta. Thì chúng ta ấn vào Ctrl T, chúng ta giữ Shift, chúng ta xoay như này đã. Các bạn có thấy là xoay như này luôn song song. Chứ còn bạn không giữ Shift mà bạn ngồi bạn tính độ song song là bạn đã chết mệt rồi. Đúng chưa? Rồi, ok, chúng ta sẽ cầm ở đây, chúng ta kéo vào đây được không ạ?
Cái phần này của các bạn, bạn có thể thu ngắn xuống cho tôi bằng cách là các bạn cầm cái kéo nhảy, nhìn chưa, enter nhá, nhìn chưa. Lúc này tôi sẽ cho cả cái hình này xuống dưới, tất cả thì có phải dưới cả cái khung và dưới cả cái ảnh không? Thì lúc này nó chừa ra cái việc như sau. Các bạn nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Tôi sẽ đẩy cái đối tượng này sang bên tay trái cho các bạn xem một tí, và cái hình này sẽ được như này. Các bạn có nhìn thấy khung trắng này của tôi chưa? Giữ phím man là copy, viết phím man copy chưa? Và lúc này chúng ta kéo xuống đây thì có phải chúng ta có một cái hình ở chỗ góc này nữa không các bạn? Và tôi lại để có thể như này được không ạ? Bạn nhìn thấy không? Ngay tức nó sẽ bắt mắt hơn so với phiên bản là các bạn không có. Giữ phím man lại tiếp tục chọn một cái này nữa thì các bạn có thấy là ở đây tôi đã có đầy đủ khung rồi không ạ? Ok, xong chưa? Được chưa? Lúc này tôi thấy các bạn là tôi chỉ cần tìm một vài cái background nó thiên về cái hình vuông của chúng ta, hoặc thiên background theo kiểu như là một cái giải lụa, thì các bạn đã thấy nó khác hoàn toàn trong thiết kế của chúng ta rồi. Thì đây là cách tạo hình số 2, có thể là bằng những hình chữ nhật dài. Được chưa? Mọi người hiểu cái này chưa đã? Ok, tiếp theo chúng ta lại xóa hết. Tôi sẽ dạy cho bạn tiếp theo về cách tạo hình bằng hình vuông. Nào, lúc này chúng ta sẽ vẽ một cái biểu tượng hình cho các bạn, có thể là bằng nhiều hình vuông. Các bạn có thể vẽ đây là một cái hình vuông này, nhìn thấy chưa? Chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta lại đổ màu và dứt lận nha. Sau khi làm xong đến đây thì các bạn sẽ kéo ra góc màn hình cho tôi đặt ở góc màn hình luôn, và các bạn sẽ copy bằng giữ phím man. Các bạn có thấy là làm cái này lâu không? Nhưng mà khi đưa sang input này, tôi thấy các bạn cái này trong phút mốt, và chỉ việc copy sang mà nó còn tùy biến cơ. Nhìn này, sau khi làm xong tôi giữ phím man, tôi copy vào đây. Các bạn nhìn đây tôi có được 3 cái nhưng mà cái khoảng không nó bằng nhau. Tôi lại kéo này, giữ phím cách này, kéo này. Bởi vì các bạn phóng càng to bao nhiêu thì các thiết kế chính xác bấy nhiêu. Giữ phím man lại copy, nhìn đúng không ạ? Rồi lại giữ phím man lại copy tiếp theo một lần nữa, nhìn đúng không ạ? Và giữ phím man lại copy một lần nữa, được không ạ? Nhìn đây tôi copy chuẩn chưa? Sau khi làm xong tôi sẽ chọn vào chuột phải, chọn vào số 1, nhìn này chưa? Các bạn biết là cách chọn từ 2 đối tượng trở lên thì tôi nói cách thông thường cho các bạn nhé. Chọn chuột phải, chọn vào đây đầu tiên đúng không? Giữ thêm phím shift này, nhìn thấy phím shift chưa? Bạn lại chuột phải vào thằng số 2 thì bạn lại chọn layer đầu tiên thứ hai, thì có phải là bạn chọn 2 thằng không ạ? Nhìn này chưa? Rồi lại giữ shift chuột phải vào thằng thứ 3, rồi giữ shift chuột phải chọn thứ 4, và thằng này thứ 5 và thằng này thứ 6, thì có phải bạn chọn hết thằng này không? Nhưng vẫn lâu. Bây giờ tôi hỏi bạn nhé, các bạn còn nhớ cái phím cho tôi đó là cái gì? Phím vùng chọn không? Chọn đối tượng không? Bạn giữ thêm phím shift cho tôi, ấn chặt phím Ctrl. Ctrl là auto select, là chọn tự động đấy. Bạn giữ Ctrl shift thì có phải là shift là thêm, auto là gì? Ctrl rồi thì bạn ấn vào chặt Ctrl shift cho tôi, chỉ cần phát được ngay. Nhìn này, chuột phải nhá, nhìn này. Chọn được thằng đầu tiên đúng không? Ấn Ctrl shift, ấn chặt nhá. Tôi tích sang thằng thứ hai này. 1 2 3 4 5 xong. Các bạn có thấy tôi chọn được chưa? Có phải nhàn hơn không? Làm sao phải chuột phải làm gì? Còn cách nhàn nữa đúng không ạ? Thì các bạn sẽ nhìn vào đây, các bạn có nhìn cái background tôi không? Nhìn background này chưa? Khóa chưa? Khóa rồi đó. Khóa rồi thì mới dùng được cái auto select này một cách tuyệt vời. Các bạn chỉ nhìn vào đây cho tôi, ấn vào thẳng auto select, nhìn chưa? Chơi trò như này là quét một phát qua như này, ăn ngay cả cụm. Nên cái việc bạn nhớ một điều rằng là chúng ta phải học đừng có thuộc về. Chúng ta mà học linh động ấy, bạn làm sẽ cực kỳ khủng khiếp. Bạn sẽ làm mà người ta không đuổi được ấy. Các bạn nhớ nhé. Ok, Ctrl Z lại. Sau khi đã có xong này, chúng ta sẽ giữ một cái phím như sau, giữ phím man và chúng ta copy xuống đây. Đây các bạn sẽ nhìn này, auto select rồi, tích phát là bị dính ngay đúng không ạ? Đây các bạn nhìn nha, tôi chọn 1, tôi chọn 2 và chọn hết cái này. Các bạn giữ phím man, bạn kéo xuống nhảy cho tôi. Và trong cái trình khi kéo thì bạn hãy dịch chuyển bằng tay, bởi vì đôi lúc dịch chuyển bằng máy thì cái đoạn khoảng không nó không được đẹp. Tôi sẽ chọn vào đây, chỉ tầm này thôi. Xuống một tí nữa, nhìn nhá. Đây tầm này. Giữ phím man tiếp theo một lần nữa, giữ shift là thẳng hàng, kéo xuống và giữ shift. Các bạn nhìn không? Luôn luôn bằng. Giữ phím man kéo xuống, giữ phím man kéo xuống và giữ phím man kéo xuống, được chưa? Nhìn không ạ? Và sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ chọn đối tượng số 1 và giữ shift và chúng ta kéo một phát lên ở phần phía đấy, nhìn không ạ? Lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T và lại thu nhỏ đối tượng lại. Lúc này nếu mà chúng ta cho ảnh chui vào đây thì vẫn được, nhưng mà nó lại rất là buồn, bởi vì làm sao nó không có độ nồi nõm khác nhau, nên tôi mạnh dạn tôi sẽ xóa một vài cái chỗ đi.
chuột phải và xóa hình, có được không ạ? Cái này thì ở trong ngân hàng Vietcombank người ta cũng làm rồi, các bạn có thể chọn một vài thuộc tính được như này không ạ? Xong chưa? Sau khi làm xong thì tôi nói thật cho bạn biết, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào số 5 được không ạ? Tôi chọn vào đây tôi sẽ chọn vào số 7 được không ạ? Tôi chọn vào đây tôi sẽ chọn vào số 4 được không ạ? Biết chọn số 5 4 không ạ? Bởi vì đấy là tôi chỉnh opacity với nhau. Tôi chuột phải tôi chọn vào đây, tôi chọn số 7 này, chọn vào đây số 3 này, nhìn thấy chưa? Tôi chuột phải tôi chọn vào đây số 2 này, nhìn thấy opacity khác nhau chưa? Và tôi hỏi bạn nhé, bây giờ tôi sẽ chơi một cái trò là tôi ép toàn bộ tất cả các đối tượng này trở thành một được không ạ? Được. Là tôi chọn đối tượng số 1 và giữ shift, tôi chọn vào tất cả đối tượng dưới và tôi ấn F bằng Ctrl E thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta như này. Và lúc này thì chúng ta ấn vào Ctrl O. Ví dụ khi mà chúng ta chọn vào kính chẳng hạn, các bạn có thể chọn vào background là thiết kế này, chúng ta sẽ chọn vào phần hình ảnh này, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng kính hoặc là đồ ăn này, cái gì đó tùy các bạn nhé, bạn có thể chọn nữa. Ví dụ tôi chọn vào đây, tôi sẽ kiếm một cái hình như thế này, các bạn thấy nó sẽ rất là hợp lý luôn. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, tắt. Sau khi tắt xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi chỉ cần sang cái file thiết kế của chúng ta đây ạ. Chúng ta ấn vào Ctrl V nhá. Các bạn nhìn thấy không? Ở đây nó chỉ có một layer thôi, Ctrl V. Và sau khi Ctrl V xong nha thì bạn chỉ cần chọn vào Ctrl Alt G, các bạn sẽ nhìn thấy hình của tôi chưa? Các bạn có nhìn thấy cái độ nồi nõn mà khác nhau không ạ? Lúc này để muốn chỉnh cho nó đẹp hơn ấy, bạn phải thay đổi cái background này, không thể chọn màu tím nữa mà phải chọn là vùng đậm, y ngắn chỉ vào đây, vùng đậm, nhìn thấy chưa? Đổ màu bằng Alt đen thì các bạn nhìn thấy không ạ? Ở đây nó sẽ bắt đầu sẽ có những cái hình mờ rõ khác nhau. Thì đây cũng là một trong những cái phương pháp tạo hình cho thiết kế của các bạn như bằng cái hình như này. Nhưng có những người thì người ta bảo là không, em muốn rằng là cái phần phía giữa của cái đồng hồ của em nó phải làm sao hả? Nó không được chia nhiều hình có được không ạ? Thì đây tôi cho bạn xem Ctrl Z lại, chúng ta không chơi trò đấy nữa. Đấy nhá. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ chuột phải chọn vào thằng này, nhìn không ạ? Tôi giữ Ctrl Shift, tôi tích thằng thứ 2, thằng thứ 3, thằng thứ 4, thằng thứ 5, thằng thứ 6, 7, 8, xóa luôn. Một đấy, chuột phải chọn này, Ctrl Shift này, tôi sẽ xóa thằng ở giữa đi. Xóa được không các bạn? Ví dụ như xóa thằng ở giữa này, tôi có thể chọn là một này, chuột phải này, chọn vào cái này cũng được nhá. Chuột phải chọn vào cái này cũng được, chuột phải chọn vào cái này cũng được, chuột phải chọn vào cái này. Để lại một cái và chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T cái này lên và cái này to ra được không ạ? Đây các bạn nhìn này chưa? Và tôi ấn Enter thì các bạn có thấy là hình ở giữa tôi to. Và hình giữa to như này thì bây giờ các bạn sẽ chơi một cái trò như sau là tôi sẽ chọn vào đây từ trên xuống dưới, tôi kéo vào đây. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi xoay từ góc độ này ra. Ôi trời, vẫn thiếu. Cái này nữa. Ctrl T, chúng ta sẽ xoay góc độ lại. Và khi xoay góc độ này ra thì các bạn có thấy là tôi sẽ đặt được như này không ạ? Lúc này bây giờ các bạn có thể được quyền để chọn vào cái này, có thể là số 3, cái này các bạn có thể chọn vào số 5, cái này có thể chọn vào số 4, cái này có thể chọn vào số 8, cái này chọn vào số 6. Nhìn thấy sắc độ khác nhau chưa? Và cuối cùng là sau khi mà làm xong này thì tôi sẽ ép toàn bộ cái thiết kế này vào với nhau bằng Ctrl E. Nhìn Ctrl E chưa? Ctrl E này gắn lại thì chỗ này nó có sắc độ mà. Thì lúc này chúng ta chỉ việc ấn vào Ctrl V. Lúc này chúng ta cho chui vào bằng Ctrl Alt G. Các bạn có nhìn thấy cái mặt đồng hồ luôn luôn rõ mà. Bởi vì tôi không muốn chia mặt đồng hồ nó nát ra để cho mọi người không nhìn được trọng tâm của phần thiết kế của chúng ta. Thì cái phần này cũng giống như là các bạn đưa chân dung của khách hàng vào, không bao giờ được phép chia nhỏ như vậy. Hiểu cái này không ạ? Ok, vậy thì logo của hình vuông của chúng ta nó có rất nhiều kiểu khác nhau. Tiếp theo cũng là hình vuông đấy, chúng ta có thể xây dựng bằng cách nào nữa. Tôi sẽ cho các bạn xem. Nhìn này, tôi vẽ một cái hình, đổi cái màu nền đã nhá. Nào, vẽ một cái ô vuông vào đây. Được không ạ? Chúng ta sẽ lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu cho chúng ta. Ví dụ tôi đổ một cái màu vàng nhá. Nhìn cái màu vàng chưa? Sau khi màu vàng xong rồi tôi giữ phím Alt, tôi copy ra bên này được không ạ? Và tôi để khe rất là nhỏ nhắn xinh xắn như này thôi. Cái đối tượng này tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi kéo dài ra bằng Shift, tôi kéo ở đây. Tiếp tục tôi chuột phải chọn vào đây, tôi giữ phím Alt, tôi kéo sang bên này ạ. Và tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ như này ạ.
Thì các bạn lưu ý cho tôi là chuột phải chọn vào đây, giữ shift chuột phải chọn vào đây và giữ shift chuột phải chọn vào đây, thì các bạn có thấy là tôi sẽ đẩy ra đây không? Cái hình này nó có hay chỗ là tôi chuột phải chọn vào nó và ấn vào Ctrl T. Nhìn Ctrl T không ạ? Và sau khi Ctrl T thì ở đây người ta sẽ có một cái tổ phím rất hay là bạn dùng Ctrl thì bạn sẽ thay đổi được một góc của đối tượng được. Nhìn nhé, Ctrl này, nhìn lên kìa, chúng ta chọn một góc thì chúng ta có thể đẩy lên được nhảy không ạ? Tạo hình thay đổi này, nhìn chưa? Giữ gì? Khi mà dùng Ctrl thì phải giữ Shift thì kéo này nó mới thẳng hàng được. Ctrl Shift thì tôi đặt như này được không các bạn? Enter nhé. Tôi chuột phải tôi chọn vào thằng này, tôi ấn vào Ctrl T và tôi lại ấn vào Ctrl. Tôi giữ Shift tôi kéo này được không ạ? Đây là thằng thứ hai. Cũng tương tự như vậy, tôi chuột phải tôi ấn vào Ctrl T, tôi sẽ giữ phím Ctrl và Shift, tôi có thể đẩy như này được không các bạn? Và các bạn sẽ thấy là tôi bắt đầu đã có một khung hình mới cho thiết kế của chúng ta được như này rồi. Và tất nhiên là với cái hình này thì các bạn lại đưa hình ảnh vào trong như bình thường, nhưng tất nhiên nó phải có nhấn nhá giống như một cái hình ở bên ngoài ấy, là phải có cái màu sáng bo viền vào nó thì nó mới sắc nét được, nó mới nổi được cho nó. Các bạn hiểu cái này chưa? Bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn về cái cách tạo hình rồi. Bây giờ tôi sẽ dạy tiếp cho các bạn về cái thế nào gọi là group. Group nó hay chỗ nào nhá. Các bạn nhìn vào đây. Vừa rồi thì tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi đây. Cái này tôi sẽ ấn vào biểu tượng như sau, chuột phải chọn vào biểu tượng này. Các bạn nhìn cái hình này chưa? Tôi tắt bỏ cái này đi nhá. Cô gái này các bạn có thấy độ vát chéo nó sẽ như này không các bạn? Ok, vậy thì trước khi làm thiết kế chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C. Chúng ta phải xem thực trạng của cái ảnh thiết kế của chúng ta ra sao rồi chúng ta mới chọn bố cục. Đây ạ. Lúc này tôi ấn vào Ctrl V thì cái hình cô gái nó sẽ được sang cái nền này, tôi ấn vào Ctrl T và giữ phím Alt cho nó thu nhỏ lại. Bạn có thấy không ạ? Tí này chúng ta sẽ học chơi trò giao thoa giữa hai vùng chọn nữa cơ mà. Các bạn có nhìn cái này chưa? Và lúc này các bạn có nhìn thấy là cái gương mặt của chúng ta đang theo chiều chéo và chúng ta đang quảng cáo kính đúng không? Chính xác chưa? Thì lúc này các bạn nhìn vào đây cho tôi. Tôi sẽ chơi một cái trò như sau là tôi vẽ một cái hình vào đây. Các bạn nhìn thấy hình này chưa? Các bạn có thể vẽ dài cũng được, không vấn đề. Nhìn chưa? Đây là phía dài của chúng ta. Sau khi làm xong tôi lập ra một layer mới và tôi sẽ đổ một cái màu đó là màu vàng cho các bạn dễ nhìn. Và lúc này sau khi đổ màu vàng xong rồi tôi chọn opacity bằng 50% để bạn nhìn thấy cái gương mặt đằng sau, nhìn thấy mặt đằng sau cho dễ thôi, được chưa? Và lúc này các bạn có thể ấn vào Ctrl T và tôi xoay theo cấp độ của shift của chúng ta. Shift của chúng ta là như này đúng không? Như này chưa? Tôi sẽ đặt vào mặt cô gái nó sẽ như này. Và cái này có thể kéo dài đến đây. Nhìn cái này của tôi chưa? Tiếp theo nhá, tôi lại vẽ thêm một cái nữa. Đây tôi sẽ đẩy cái này lên cho các bạn. Tôi lại vẽ một cái hình nữa, tôi lại vẽ ngắn hơn. Như này chưa? Tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ một cái màu vàng tiếp theo. Nhìn thấy cái này của tôi chưa? Tôi ấn vào Ctrl T và tôi xoay đây nha. Đây thì các bạn có thấy là tôi chọn lựa như này nó có dễ hơn không ạ? Cái việc mà bố cục của tôi sẽ chéo theo chính cái hình của đối tượng, chứ không phải là tự nhiên tôi cứ vào chọn vuông đi hoặc chọn tròn hay không. Tôi phải chọn theo hình thì nó mới chọn được. Và lúc này tôi ấn vào đây. Nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Tiếp theo bạn sẽ vẽ một cái hình nữa cho các bạn. Tôi vẽ vào đây. Cái này có thể to hơn. Bạn lập ra một layer mới, lại đổ màu. Đúng không ạ? Đổ màu vàng. Lại Ctrl T, lại xoay. Đấy các bạn thấy, nếu mà không mà xoay theo góc độ thì lấy đâu ra. Được chưa? Các bạn nhìn này của tôi chưa? Tôi hỏi bạn nhé, bây giờ chúng ta sẽ chơi một cái trò sao. Tôi lại chọn vào đây. Tôi sẽ chọn cái nhỏ thôi. Bây giờ vẽ cái nhỏ nhỏ xíu này. Đây là những cái nhỏ này, nhìn thấy chưa? Tôi sẽ lập ra một layer mới tiếp. Tôi lại đổ một cái màu vàng. Tôi lại ấn vào Ctrl T, tôi sẽ xoay góc độ này ra. Và tôi đã đặt vào đây, vị trí của tôi nó sẽ đặt như này. Sau đó tôi giữ phím Alt, tôi copy sang bên này để tôi làm cái này được không ạ? Đấy, các bạn thấy không? Thế là tôi đã hòm được bố cục rồi. Lúc này tôi sẽ chọn vào đối tượng này và đặt là 100% luôn. Các bạn nhìn thấy hình này của tôi chưa? Lúc này chúng ta sẽ chọn tất cả những đối tượng này cho vào một group. Ctrl G. Và sau khi group thì có phải là trong đấy nó có tất cả những ông màu vàng không? Và khi mà đối tượng ảnh chui vào group thì ảnh phải nằm ở phía trên, đúng không?
Và chui vào thì có phải dùng lệnh Ctrl Alt G không ạ? Thì các bạn có thấy rằng này, tức nó sẽ đúng với cái hình vị trí mà tôi mong muốn chưa? Có nghĩa là mình đã chọn vị trí rồi, mình làm nào cho đẹp nó đẹp ngay, hiểu chưa? Nhưng ở đây nó lại có một vấn đề như sau. Chúng ta sẽ chuột phải, tôi chọn vào cái miếng màu tím đậm. Ví dụ tôi sẽ chọn vào đây, tôi chọn vào cực kỳ tím chẳng hạn như này, background nhá, thay đổi này. Các bạn có đồng ý với tôi là đây là một hình ở trong group không? Nếu tôi thay đổi màu cái background này là opacity bằng 50 thì sao? Thì có phải chỗ này nó sẽ bị mờ không? Có nghĩa là chui vào group rồi bắt đầu tôi mới điều chỉnh về sắc độ thì nó mới quan trọng đấy. Nhìn này, sổ xuống này. Đây nhé, nhìn này, tôi chuột phải, tôi chọn vào. Cái số 5 là số mấy? Số 5 này. Số 5 có phải opacity của thằng này không? Tôi ấn vào số 3. Các bạn có nhìn thấy mờ đi không ạ? Nhìn thấy mờ đi chưa? Ok, tôi chuột phải, tôi chọn vào thằng này. Số 1 đúng không ạ? Số 1 là thằng người rồi. Chuột phải vào nữa thì thằng này là có phải là thằng tiếp theo là số 5 copy không ạ? Thì lúc này tôi hỏi bạn nhé, bây giờ tôi chọn vào số 5 được không ạ? Chuột phải tiếp, cái này không quan trọng đúng không? Tại vì cái chỗ nào không quan trọng tôi được quyền cho mở. Tôi chọn vào đây. Đúng không ạ? Vậy thì cái này tôi hỏi bạn nhé, chuột phải chọn vào số 4, tôi chọn vào số 7 được không ạ? Và cái này tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào số 7. Và cái giữa thì tôi sẽ chọn là 100%. Đúng không ạ? Ý này chưa? Bây giờ tôi hỏi bạn nhé, trong đây tôi có thể copy được không ạ? Ok, tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào cái này. Số 5 của tôi giữ phím Alt, tôi copy xuống đây được không ạ? Nhìn tôi copy một cái nhé, và tôi có thể đặt vào đây được không các bạn? Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi copy chưa? Và cái hình này tôi không để 30 nữa mà tôi sẽ để khoảng 20 hoặc là để 10 được không các bạn? Nó vẫn ra hình nhưng mà lại độ rõ mờ nó còn không giống nhau cả. Tiếp tục tôi lại chuột phải, tôi lại chọn vào số 3, tôi giữ phím Alt, tôi copy vào đây được không ạ? Đây cũng chỉ là cách tạo hình trong group thôi, nhìn thấy chưa? Và cái này tôi đang là cái này 70 thì tôi có thể chọn cái này 50 được không ạ? Nhìn 50 có thể chọn 40 được không các bạn? Nhìn ở phần phía dưới của các bạn chưa? Rồi tiếp theo cái phần này tôi lại chuột phải, tôi chọn vào cái thằng số 2 là thằng rõ nhất, tôi kéo xuống đây thì có phải nhìn được hết của người chúng ta không ạ? Các bạn sẽ thấy nó thiếu một tí ở phần phía dưới đúng không ạ? Không sao cả, chúng ta làm kiểu khác. Chúng ta lúc này chúng ta chỉ cần chọn 50 thôi thì các bạn sẽ nhìn thế này, hoặc là chọn 70 này. Nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ chuột phải, chọn vào số 4, chúng ta giữ phím Alt, chúng ta copy vào đây. Được chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ chọn là 30 thì 30% nó sẽ được cái này. Có nghĩa là chúng ta có thể tạo ra sự copy để nó có thể nhuyễn vào màu của nhau được. Nhìn này chưa? Thì đây là gọi là tạo hình cho chúng ta. Và tất nhiên cái người này bạn thấy bé nhất thì bạn có thể chuột phải chọn vào chính cái đầu tiên của chúng ta, chính là thằng người. Đấy ạ. Và cái người này các bạn có thể ấn vào Ctrl T để giải quyết cái vấn đề làm sao kéo này xuống một tí này, có thể phóng to ra một chút xíu này, nhìn chưa? Phóng to một tí này. Và lúc này các bạn chỉ cần đi kiếm cho tôi một cái background nó có độ sâu thôi là chúng ta ăn điểm rồi, đúng không ạ? Nào các bạn ấn vào Ctrl O. Và lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi ổ E. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái thư viện này. Trong phần thư viện này thì các bạn kéo xuống. Nếu không có thì chúng ta tìm cái khác. Đây, tôi sẽ cho các bạn xem cái phần này luôn. Chọn vào phần Photoshop này, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào BG. B. Trong phần background này thì nó có rất nhiều thể loại nền khác nhau. Mọi người nhìn thấy không ạ? Chúng ta sẽ có một cái nền tím cho các bạn. Nhìn nền tím chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì chúng ta tắt cái này đi, bởi vì chúng ta copy xong rồi. Sau khi đã làm xong, các bạn chỉ việc sang cái file thiết kế của các bạn là chuột phải và thẳng vào cái background. Các bạn sẽ chuột phải chọn vào background và bạn ấn vào Ctrl V thôi, thì text của bạn sẽ được như này. Tôi sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta có thể xoay dọc ra như này. Các bạn có thể nhìn những cái biểu tượng hình của chúng ta nhá. Chúng ta sẽ thu nhỏ lại này. Chọn vào đây. Được chưa? Và sau khi mà đã tạo ra cái biểu tượng này thì các bạn để ý cho tôi là chúng ta ở nền dưới chúng ta đang là màu tím.
chúng ta chỉ cần chọn một cái thuộc tính hòa trộn cơ bản của cái trong chương trình Photoshop của chúng ta là sổ cái này xuống này. Các bạn chỉ cần chọn vào cho tôi multi. Nhìn đó, các bạn có nhìn thấy cái hình đằng sau của nó không ạ? Chúng ta có thể chọn vào overlay. Nhìn overlay chưa? Cùng nằm màu tím nhưng lại có dây chuyển động trong đây. Có nghĩa là chúng ta nên đi kiếm những cái background mới về cho các bạn. Các bạn có nhìn cái này không ạ? Và lúc này chúng ta sẽ có cảm giác là không gian nó sẽ bay trong thiết kế của chúng ta. Có nhìn thế này chưa? Ok, đây là một trong những phương án nha. Tiếp theo, tôi sẽ xóa cái này đi. Lúc này chúng ta có thể ấn vào Ctrl O và chúng ta sẽ chọn đến một cái, đây thì nó có nhiều lắm, các bạn nhìn thấy không ạ? Chúng ta kiếm được bao nhiêu cái thì chúng ta làm bấy nhiêu cái thôi. Chúng ta sẽ chọn vào ổ F, chúng ta chọn vào phần Photoshop này, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng này, chúng ta sẽ chọn vào đây. Tôi sẽ cho các bạn xem một cái nền mà tôi vừa mới kiếm được. Đây, bài số đây. Cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy hình này của chúng ta là màu đen đúng không ạ? Chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C. Sau đó sang bên này thì các bạn sẽ thấy là tôi ấn vào Ctrl V. Tất nhiên sắc độ cái này thì rất là tốt. Các bạn có thấy là sắc độ cái này tốt chưa? Bởi vì nó là màu đậm mà. Các bạn sẽ cầm này kéo vào đây cho tôi. Sắc độ rất tốt. Nhưng mà tôi muốn cái này nó ánh tím thì bằng cách nào? Thì các bạn chỉ cần rất là đơn giản đập ra một layer mới cho tôi. Nhìn layer mới chưa? Chúng ta sẽ đổ một cái màu tím cho tôi nhá. Y ngắn chúng ta có thể chọn một cái màu tím trên môi của cô gái, đổ màu lên. Nhìn thấy màu chưa? Sau đó dùng một cái thuộc tính hòa trộn đơn giản ở trên xuống dưới. Các bạn chỉ cần chọn vào, đầu tiên là chọn vào multi thử xem nhá. Không được overlay thử xem được không ạ? Nhìn thấy overlay của tôi chưa? Thì các bạn có nhìn thấy cái hình của tôi nó ánh tím ở dưới chưa? Và chúng ta lấy được nguyên cái màu nền background đấy. Background đầu tiên tôi thành đen đó, bây giờ nó ám tím rồi. Và bây giờ bạn chỉ việc đặt hình vào thôi là đẹp rồi. Hiểu cái này chưa đã? Ok. Thì đây là một phương án về tạo bố cục đúng không? Bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn về cái cách giao giữa hai vùng chọn với nhau. Đây ạ. Tiếp theo, tôi lại xóa từ trên xuống dưới. Đấy, chúng ta chỉ có tạo vùng chọn xong rồi xóa đi là xong rồi. Chúng ta sẽ chọn vào đây, xóa đi. Xóa nhá. Xóa hết à? Được chưa? Tiếp tục nha. Lúc này các bạn đã học qua vùng chọn hình tròn rồi, đúng không? Làm vuông chám rồi, chúng ta có thể chuyển sang tròn. Thì các bạn vẽ cho tôi đầu tiên là một cái hình như thế này. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Và sau khi đã có cái hình này sau khi đã có hình này xong, chúng ta lập ra một layer mới và tôi đổ tại một cái màu đó là màu trắng cho các bạn. Và lúc này tôi sẽ để cái này là 50% để cho các bạn nó hơi mờ đi. Nhìn thấy mờ chưa? Cách thứ hai của tôi là tôi sẽ dùng cái vùng chọn thứ hai của các bạn này. Tôi sẽ vẽ biểu tượng như này. Tôi sẽ vẽ đi qua. Các bạn nhìn thấy tôi đi qua cái hình này chưa? Đây, hình này, hình của tôi đi qua này. Và sau khi đi qua xong tôi lại lập ra một layer mới. Bởi vì cứ có vùng chọn thì tôi lại có một layer mới. Tôi lại đổ màu. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ chọn vào thuộc tính là gì? 50%. Nhìn 50% chưa? Có phải hai cái này giao nhau ra một cái hình này không ạ? Bây giờ tôi hỏi nhá, để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng thì có phải giữ phím Ctrl và tích thẳng vào đây để quay trở lại vùng chọn chưa? Có phải quay trở lại vùng chọn của thằng này không ạ? Bây giờ tôi lại không dùng trên layer này nữa. Để ý này, tôi chuột phải chọn vào layer dưới là chính là thằng này. Nhìn thấy thằng này chưa? Bây giờ nếu mà là thằng dưới này tôi ấn vào Ctrl G thì có phải nhân bản đúng dạng này không ạ? Như đây tôi kéo lại cho bạn xem nha. Bây giờ tôi ấn vào Ctrl G thì có phải nhân bản chỗ này không? Bởi vì cái hình nó chỉ đến đây thôi. Nhìn chưa? Ctrl G nhá, nhìn này, Ctrl G. Các bạn có thấy hình của tôi tạo ra hình mới chưa? Và hình này tôi cho lên trên cùng. Và cái này tôi sẽ để là 100%. Bạn nhìn thấy hình này của tôi chưa? Hình số 1, hình số 2 của tôi đây. Đấy, nhá. Làm lại cho các bạn xem một lần nữa cho nó dễ nhớ này. Cái này giao giữa hai vùng chọn đấy chúng ta phải cực kỳ linh hoạt thì chúng ta mới tạo ra bố cục khác nhau được. Chúng ta mới chỉ học về hình tròn thì cứ to xong vừa nhỏ đúng không? Bây giờ đã có cái nào đan vào nhau chưa? Đấy thì đan đây. Đúng rồi. Ok, vẽ lại nhá cho xem này.
Bố cục của chúng ta thì khi vẽ, trong quy trình khi vẽ thì các bạn giữ ship cho tôi là hình tròn. Các bạn thấy hình tròn chưa? Tôi vẽ như này nhá, được chưa? Vẽ như này cho tôi. Đặt vào đây. Sau khi vẽ xong chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta đổ màu được không ạ? Đúng chưa? Đây là một thằng. Và sau khi mà chọn xong tôi sẽ để opacity bằng 50% để cho các bạn nhìn thấy. Có nghĩa tôi giảm độ đi để cho các bạn, tí nữa tôi sẽ vẽ một thằng thứ hai tôi chọn 50% thì nó lồng với nhau được. Tại vì opacity hết mà, đúng không? Tiếp theo các bạn để ý cho tôi ở đây khung hình của tôi sẽ vẽ tiếp theo cái thứ hai, thì cái này chính là cái thứ hai của tôi. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Đây ạ. Các bạn có thể lui vào trong nhìn thấy cái hình này của tôi. Lập ra một layer mới tiếp theo và đổ một màu hồng tiếp theo. Thì lúc này tôi hỏi bạn, tôi ấn số 5 thì có phải hai cái thằng này giao nhau chính là thằng này không? Chính là phần sáng ở giữa này. Thì làm thế nào để lấy được cái hình như này? Thì bây giờ tôi hỏi bạn nha, giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn thì có phải tích vào đây không ạ? Tích vào ảnh thu nhỏ không ạ? Quay trở lại vùng chọn chưa? Và lúc này chúng ta không dùng trên layer này nữa. Layer này chính là cái thằng này đây, chính là nó đây. Tôi không dùng trên layer nữa, bởi vì là tôi chỉ lợi dụng để quay trở lại vùng chọn thôi. Nhưng mà cắt thì tôi phải cắt thằng dưới, bởi vì cắt thằng dưới thì có phải vùng chọn này giao nhau với thằng dưới là chính là thằng này không ạ? Bây giờ tôi tắt mắt cho các bạn nhìn nhá. Nhìn tắt mắt dễ nhìn chưa? Tôi chọn thằng dưới chính là thằng này. Nếu tôi ấn vào Ctrl G thì có phải nhân bản đối tượng trong vùng chọn đó. Bởi vì thằng này nó chỉ đến đây thôi, nhìn nhân bản nó chỉ cắt được đoạn này thôi. Hiểu cái này chưa? Ok, chúng ta ấn vào Ctrl G thì có phải thằng này nó sáng như này lên không ạ? Đây tôi kéo đây cho bạn xem. Thì cái này nó đang là 50% thì tăng là 100% cho các bạn. Nào, vậy đồng thời bật cái này lên thì có phải nó ra nhau như vậy không ạ? Thế là tôi đã có khung hình trong thiết kế rồi. Nhìn thấy khung hình này của tôi chưa? Bây giờ tiếp theo này, chúng ta sẽ chơi một cái vùng chọn như sau. Tôi chuột phải, tôi chọn vào cái vùng chọn của thằng này nhá. Nhìn thấy vùng chọn thằng này chưa? Giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn. Có nhìn thấy quay trở lại vùng chọn chưa? Nhìn thấy quay trở lại vùng chọn chưa? Tôi sẽ làm cho cái vùng chọn này nó to ra với tỷ lệ đồng dạng, có nghĩa là từ mép của đối tượng, từ mép cái này đến đây, từ mép cái này đến đây, từ mép này đến đây, và từ mép này đến đây, và từ mép này đến đây bằng nhau. Và để muốn làm được điều đó thì ví dụ bạn nào chưa ghi thì hãy ghi cái đoạn lệch này của tôi vào nhá. Đoạn này là tạo hình này. Để muốn tạo hình cho sản phẩm, tôi sẽ làm cho cái vùng chọn này to ra với tỷ lệ đồng dạng. Hiểu không? Cho vùng chọn với tỷ lệ đồng dạng. Để tí là chúng ta còn có cái mà chúng ta thực hành. Xong chưa? Chúng ta sẽ làm về kính. Hôm nay chúng ta sẽ làm về kính đây. Nhìn này. Các bạn sẽ chọn vào Select và bạn chọn vào biểu tượng cho tôi là Modify, và chúng ta chọn vào phần Expand. Expand là giá trị làm cho đối tượng hình của chúng ta, vùng chọn nó sẽ là to ra nhá. Các bạn nhìn to ra chưa? Nào, các bạn tích vào đường link cho tôi. Sau khi tích vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy này, tôi tích vào một cái cho các bạn nhìn nhé. Các bạn có nhìn số 9 không? Và sau khi số 9 xong thì tôi ấn OK nhé. Thì các bạn nhìn thấy vùng chọn tôi tự nhiên nó to ra đồng dạng chưa? Có nghĩa là khoảng không từ đây đến đây, khoảng không từ đến đây, khoảng không từ đến đây, và khoảng bằng nhau hết. Nhìn thấy bằng nhau chưa? Bây giờ tôi hỏi bạn, tôi đang quay trở lại vùng chọn của hình này, tôi tắt cái hình mắt này đi, không nhìn được chưa? Tôi lại tắt luôn cái mắt của thằng này đi được không ạ? Thằng này tôi tắt mắt luôn, được chưa? Bây giờ tôi hỏi bạn nha, nếu thằng này tôi xóa đi thì có phải thằng này và thằng này cách nhau một khoảng khe này không ạ? Nhìn thấy chưa? Đây gọi là tạo khe cho thiết kế. Tôi sẽ chọn vào thằng cuối cùng, thằng này. Xóa đi thì có phải thủng nhà không các bạn? Xóa đi có phải xóa trong vùng chọn không? Nhìn thấy chưa? Rồi Ctrl D dứt lại. Bây giờ bật thằng này lên. Các bạn có thấy tôi cắt được thằng bên này chưa? Bây giờ làm thế nào để lấy được cắt được thằng bên này? Bởi vì mục tiêu của tôi là tôi tạo ra các miếng nó cách nhau bằng khoảng 1 đến 2 pixel. Sau đó thì tôi cho ảnh vào thiết kế thì như thế nó mới nổi được. Nhìn này, tôi sẽ chuột phải với thằng này. Lại chơi trò là giữ phím Ctrl và lại quay trở lại vùng chọn. Hay là thằng này Ctrl D. Tôi cho thằng này lên trên cùng nhé cho các bạn nhìn thấy. Cái này của tôi có phải là thằng này không ạ? Tôi cho lên trên cùng nhá. Nào bây giờ các bạn nhìn này, quay trở lại vùng chọn của miếng ở giữa cho tôi. Có phải đây là miếng ở giữa không? Tôi lại làm cho vùng chọn này to ra được không ạ? Bằng cách tôi lại chọn vào Select, tôi lại chọn vào đây, và tôi lại chọn vào cái này. Các bạn sẽ phải ngồi nghĩ một lúc đấy nhá. Trông thì thế thôi, nhìn thấy chưa? Tôi ấn số 9 được không ạ? Các bạn có thấy to ra không ạ? Trong trường to ra này tôi lại tắt mắt của thằng to này đi.
Bây giờ tôi hỏi tôi xóa thằng này được không ạ? Xóa được thằng này không ạ? Thì có phải xóa thằng này thì có phải nó sẽ cách với cái miếng này một cái khoảng như này không các bạn? Nó có bằng thằng dưới không? Bởi vì thông số tôi đều đọc là số 9. Chính xác chưa? Chuột phải vào thằng ở dưới cùng là thằng số 2. Xóa đi được không em? Thì có phải chỉ xóa trong vùng chọn không? Xóa như này có phải tạo khe các bạn? Và sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl D. Lúc này các bạn có nhìn thấy ở đây tôi có 3 miếng không? Tôi có một miếng này tôi tăng cái giá trị này là 100%. Tôi miếng này tôi sẽ là chọn 100%. Thấy chưa? Xong rồi, tạo hình xong rồi. Bây giờ việc còn lại là đưa ảnh vào, đúng không ạ? Chuột phải chọn vào thiết kế, Ctrl O. Chọn cô gái đầu tiên. Nhìn không? Nhìn cô gái đầu tiên của tôi chưa? Để muốn cho cô gái này đẹp lên thì chắc có lẽ là đến bài sau nữa. Còn hôm nay chúng ta dùng tạm, dùng chay vậy nhá. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sau đó thì tắt cô gái đi. Sau khi tắt cô gái xong thì bạn chỉ việc sang bên kia và bạn paste vào, bạn cho chui vào thôi, đúng không? Chuột phải này, có phải là đưa vào cô này thì phải chuột phải vào cái này không ạ? Nào, chuột phải vào cái layer đầu tiên, có phải là cái này chưa đã? Cứ phải di chuyển để xem có đúng đã, không nhã mày vào thằng khác sao? Đấy, đang nghi nó vậy đấy. Học đầu tiên là phải thế. Tôi ấn vào Ctrl V, các bạn nhìn thấy Ctrl V chưa? Thì bây giờ tôi ấn vào Ctrl Alt G thì có phải được cái này không các bạn? Nhìn thấy chưa? Bố cục hợp lý thì kiểu gì làm chả đẹp. Thu nhỏ lại nhá. Đặt lên đây, thu nhỏ lại như này được không ạ? Và tất nhiên tôi kéo xuống được như này không ạ? Tôi kéo vào đây được không ạ? Được chưa? Ok. Thế là tôi đã có được một người. Tôi bán kính mà. Thì giờ vậy tôi cái ô thứ hai thì liệu tôi có thể cho vào người vào được không? Tôi sẽ ấn vào Ctrl O tiếp theo một lần nữa. Tôi thử đưa cô gái này vào được không ạ? Cô gái này chỉ là phụ thôi. Tôi ấn vào Ctrl A, Ctrl C, xong lại tắt đi. Đấy, nhiệm vụ của tôi có phải là tạo khung không? Nhưng mà hôm nay là khung hình tròn là đan chéo nhau thì nó mới ra được kiểu như vậy. Và cái này thì các bạn biết là quay trở lại, nó quan trọng nhất là quay trở lại vùng chọn và làm cho nó đồng dạng to ra bằng bao nhiêu pixel, đúng không? Và tận dụng cái vùng chọn đấy để xóa cái đối tượng dưới. Đấy nhá, cái này có quan trọng chỗ này thôi. Chuột phải chọn vào đối tượng và Ctrl V, chúng ta chọn vào Ctrl Alt G. Nhìn thấy Ctrl Alt G chưa? Lúc này các bạn sẽ có một cái màu tím và chúng ta ấn vào Ctrl T và giữ phím Alt thu nhỏ lại. Thu nhỏ lại. Kéo mãi mà chưa thấy hết. Trời ơi, cái ảnh này to kinh. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Thu nhỏ tí nữa. Thu nhỏ tí nữa được không ạ? Ok, chúng ta sẽ đẩy ra như này. Ok, thế là chúng ta có được hình số 2. Các bạn nhìn thấy hình số 2 chưa? Các bạn có thể lấy cái bố cục này làm cho trà Thái Nguyên được không? Cái này là làm đồ trà được đấy nhá. Bố cục trà là chắc chắn. Còn tạo hình sau này bạn vẽ một cái hình bông sen xong rồi cho hình vào bên trong vẫn được. Gọi là tạo hình theo những hình khác. Và cái cuối cùng thì tôi sẽ chọn cho nó một cái hình nó mang hơi hướng của việc background thôi. Bạn có thể chọn ở tông xanh như này cho tôi. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì tắt đi. Cái này thì chắc chắn sẽ gửi cho các bạn rồi, đúng không ạ? Nào, chúng ta sẽ chuột phải vào cái phần background, phần dưới cùng. Nhìn không ạ? Chuột phải chọn thằng này nhá, nhìn đây ạ. Và chúng ta ấn vào Ctrl V. Lúc này các bạn sẽ kéo sang bên này cho tôi và chọn vào Ctrl Alt G. Các bạn nhìn hình này của tôi chưa? Tôi ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Các bạn có thu nhỏ lại bao nhiêu thì cái hình của chúng ta sẽ càng giống như bánh kia thôi. Đấy. Đặt như này thì các bạn có thấy là nó khá là giống tay không? Ống tay, cảm giác của cái ống tay đưa tay lên thôi. Chứ thực ra là đây là tôi tạo ra cái cảm xúc thôi nhá. Xong chưa? Nào, lúc này sau đó thì các bạn sẽ chọn vào cái phần background cho chúng ta và chọn vào phần môi y ngắn chỉ vào phần môi của cô gái đỏ đậm này. Tôi đổ màu lại không ạ? Nhìn đây là một cái cách đổ màu nhá. Xong chưa? Rồi tiếp theo, bây giờ để tạo hình cho thiết kế, hoặc các bạn có thể chọn vào y ngắn hoặc là chọn một cái màu xanh đậm hơn cho nó dễ nhìn. Được không ạ? Nhìn chưa? Bắt đầu tạo hình này, phóng to. Lúc này bố cục hình tròn của chúng ta sẽ hợp với hình tròn nên tôi vẽ vào đây cho các bạn. Nhìn thấy vẽ hình này chưa? Rất là bé nhỏ xinh xắn và điểm chốt của nó giao thoa với nhau. Tôi sẽ vẽ là chọn vào y ngắn rồi tôi chọn vào màu tím. Nhiều màu tím nhá. Nhìn chưa? Cho lên trên tất cả được không ạ? Đang dưới mà. Cho lên trên tất cả. Nào, thế các bạn có thấy là lúc này tôi chưa lập layer mới chưa? Ctrl Z này.
Có phải là chúng ta phải đập lên mới trên cùng không? Đổ màu lại nhá. Một thằng màu tím. Nhìn màu tím tôi chưa? Sau khi đã có màu tím xong thì tôi lại vẽ thêm một vài cái hình tròn nữa. Ví dụ như tôi đã nói với bạn rồi, tôi vẽ một cái hình tròn con chỗ này, tôi lại lập ra một layer mới. Tôi chọn mặt của cô gái, tôi chỉ vào đây, tôi lấy màu mặt của cô gái, tôi đã có hình chấm số 2. Nhìn thấy chưa? Và tất nhiên những hình này các bạn có thể chọn vào số 5 opacity này, nhìn thấy chưa? Tôi lại vẽ một hình chấm tiếp theo, tôi lại đặt vào đây. Nhìn chưa? Tôi lại chọn vào một hình màu hồng, ví dụ y ngắn, chỉ vào đây, lập ra một layer mới, lại đổ màu. Các bạn nhìn thấy nhá, tôi sẽ chọn vào số 7, nhìn thấy không ạ? Với cái này thì các bạn sẽ vẽ cho tôi một vài cái chấm, ví dụ như này để tạo ra tín hiệu thiết kế thôi, to nhỏ khác nhau, nhìn thấy chưa? Lập ra một layer mới, lại đổ màu. Thế ạ. Và lúc này tôi sẽ chọn vào số 3, quên mất, lập ra một layer mới, đổ màu, chọn vào số 3, nhìn chưa? Và các bạn sẽ chọn những cái tín hiệu như vậy cho tôi. Ok, lập ra một layer mới, đổ màu. Các bạn sẽ chọn cho tôi, đặt ở vùng tối thì nó có giá trị đúng không ạ? Tôi sẽ chọn vào đây, chọn vào số 3 và số 5. Xong chưa? Bây giờ để muốn thiết kế người ta có mảng màu để cho các ảnh vào rồi. Bây giờ nó còn thiếu một cái gọi là tạo viền. Thì để muốn tạo viền cho các bạn thì tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức như sau. Đây, lý thuyết nằm ở bên trái của các bạn. Nhìn nha. Để muốn tạo viền cho thiết kế, chúng ta vẽ một cái vùng tròn. Nhìn vẽ vùng tròn chưa? Thay cho việc là cứ có vùng tròn thì sẽ có một layer mới. Ok, lập layer mới. Và muốn đổ cái màu viền của đối tượng này thì chúng ta phải làm một cách nào? Chúng ta phải chuột phải vào cái vùng chọn đó. Nhìn này, để muốn tạo viền chúng ta chuột phải vào vùng chọn đó. Thì các bạn có nhìn thấy chữ stroke đâu không? Thì tại vì tôi vẽ vùng chọn mà, tôi chỉ cần chọn mà chuột phải vào nó thì có stroke. Nhưng nhớ một điều là chúng ta phải trở về phím M nhá. Còn phím V không bao giờ có stroke đâu. Hiểu cái này chưa? Tại vì tôi đang vùng chọn thì phải trở về vùng chọn mới có đâu. Nào, sau khi chọn vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta là có 2 pixel. Có nghĩa là cái viền đấy bạn muốn to nhỏ thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Đây là kích thước của viền. Và sau khi chọn xong thì bạn chỉ việc ấn OK cho tôi. Thì các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi đã có chưa? Nhìn cái viền này chưa? Hiểu cái này chưa đã? Ok, biết tạo viền rồi không ạ? Bây giờ mình ứng dụng lý thuyết xong rồi đấy. Bây giờ chúng ta chơi một cái trò như sau. Tôi vẽ một cái vùng chọn này. Nhìn này, vu nhỏ này. Tôi vẽ vào đây. Nhìn nhá. Và trong quá trình khi vẽ nha, làm sao để vẽ một phát chính xác ăn ngay này, nhìn thấy không ạ? Thì các bạn nhìn giữ shift cho tôi, giữ shift là hình tròn đã nhá. Thì giữ shift chưa? Cầm chuột này, đẩy lên trên là nhỏ, đẩy xuống dưới là to. Thấy chưa? Thấy lên trên, xuống dưới to chưa? Bây giờ làm thế nào để cái vùng chọn có thể dịch sang trái, dịch sang phải, lên trên và xuống dưới không ạ? Thì bạn ấn thêm phím cách cho tôi, đẩy như này được không ạ? Hiểu cái cách này chưa? Đây ạ, tôi sẽ vẽ như này nhá cho các bạn. Nào, buông tay ra nhé, nào, buông tay ra. Các bạn có nhìn thấy cái vùng chọn của tôi nó sẽ được nhảy không ạ? Nhìn nó đi vào trong một chút xíu chưa? Nào, bây giờ chúng ta sẽ làm một chiêu thức là đập ra một layer mới. Thì có phải M của chúng ta phải chuột phải vào vùng chọn nó? Thì có phải chọn vào stroke không? Thì lúc này tôi chọn số 2 thôi. Thế là tôi đã có một cái viền nằm ở phía trên đây. Các bạn nhìn thấy cái viền này của tôi chưa? Ok, sau khi đã có viền xong chúng ta mới chơi một cái trò như sau là nó chạy đến đây. Tôi được quyền dùng công cụ M. Tôi quét vào vị trí này. Tôi quét vào đúng vị trí này nha, các bạn nhìn thấy chưa? Tôi xóa được không các bạn? Ấn xóa đi delete thì có phải xóa chỗ này không? Sau đó thì cái vùng chọn này chạy đến đây thì tôi lại dùng cái phần phía trên này, tôi lại xóa phần phía trên được như này không ạ? Tôi chỉ xóa đến đây được không ạ? Tôi không muốn cho hết, tôi chỉ cho đến đây thôi. Xóa được chưa? Nhưng xóa đến đây để làm gì ạ? Để chúng ta làm một cái thao tác như sau. Tôi vẽ thêm một cái chấm tròn ở đầu này để gọi là trang trí giữa nét màu. Có nghĩa là thiết kế cho phụ nữ thì bao giờ cũng phải có tính trang trí. Nhìn chỗ này chưa? Đổ màu trực tiếp luôn, không cần phải tạo layer mới đâu. Bởi vì cái tôi muốn đổ nguyên thành một hình mà. Tôi đổ màu luôn. Nhìn thấy chỗ này chưa? Của tôi chưa? Ok, tôi kéo xuống như này. Tôi vẽ thêm cái tròn dưới nữa. Nhìn thấy không ạ? Đổ màu tiếp. Thì các bạn có thấy rằng là ở đây nó bắt đầu nó có tính chất trang trí cho các bạn. Và lúc này các bạn chỉ cần chọn cho tôi 60% thôi, opacity 60%, nhìn thấy không? Hình này của các bạn tôi sẽ cho lên trên được không ạ? Cho lên trên thì có phải màu tím trên cái nét này không ạ? Và tiếp tục tôi sẽ chọn một cái hình thứ hai cho các bạn. Tôi này vẽ tiếp cái hình đấy.
giữ phím M, tôi lại vẽ hình như này. Và nhớ một điều rằng là tôi sẽ chọn vào trong nhé, các bạn nhớ vào trong của tôi ạ. Như này hình trong của tôi chưa? Và sau khi vẽ xong ở bên trong này tôi lại lập ra một layer mới. Tôi lại dùng công cụ M và tôi chuột phải vào đây thì các bạn nhớ chưa? Tôi làm lại cho các bạn nhớ thôi. Nhìn thấy cái này tôi có viền thứ hai chưa? Và cái viền thứ hai này bây giờ tôi muốn cho nó cái này nó dài đến đây và cái này nó dài đến đây được không ạ? Thì tôi lại dùng công cụ M, tôi lại quét qua phần viền này, tôi xóa đây được không các bạn? Xóa chỗ này được không ạ? Và cái này tôi chỉ xóa đến đây được không các bạn? Gần hết được không ạ? Các bạn có thấy là nó có ngắn dài chưa? Ctrl D, nhìn thấy cái này dài hết chưa? Ok, tôi sẽ phóng to như này cho các bạn. Và lúc này tôi lại vẽ một cái hình tròn nằm ở đầu này. Nhớ là đừng vẽ cái tròn tròn đến to quá thô lắm đấy nhá, đổ màu, thấy chưa? Thế là có cái chấm này chưa? Rồi ok, tôi lại kéo xuống phát là tôi có cái chấm này, tôi lại vẽ cái hình tròn tiếp theo nhá, nguyên tắc của chúng ta chỉ có thế thôi, đổ màu, thấy chưa? Thế là chúng ta có được cái hình này chưa? Và lúc này các bạn hãy chọn cho tôi giá trị là 5 rồi, thì bây giờ chúng ta chọn số 4 được không ạ? Làm sao để nó đừng có tranh chấp về hình chính của chúng ta là được. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ok, tiếp theo. Bây giờ chúng ta chọn ở đường cung này rồi, bây giờ chúng ta có thể nhấn nhé một cái đường cung này nữa không ạ? Hiểu chưa đã? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta vẽ một cái vùng cung tròn như này được không ạ? Các bạn có thể vẽ trong hoặc ngoài, hoặc là vẽ ra ngoài cũng được. Nhìn thấy cái này vẽ ngoài của tôi chưa? Giữ phím cách đẩy lên trên đây ạ. Đây là vẽ ra ngoài đây ạ. Vừa rồi tôi vẽ vào trong thì bây giờ tôi sẽ vẽ ra ngoài. Giữ phím cách để nó dịch chuyển vùng chọn. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Lại lập ra một layer mới. Lại chuột phải chọn vào biểu tượng stroke của chúng ta. Và lúc này tôi ấn vào đây, tôi đã có tín hiệu của cái đường tròn bên ngoài. Nhìn thấy đường tròn ngoài chưa? Thì cái này tôi chỉ cho đến đây thôi. Và cái này tôi chỉ cho đến đây thôi. M của các bạn xóa thôi. M của các bạn xóa thôi. Xóa chưa? Và lúc này sau khi làm xong chúng ta sẽ phóng to một tí và chúng ta bắt đầu đổ màu cho nó bằng cách tôi tích vào đây một điểm. Đổ màu nhá. Sau đó thì các bạn sẽ cầm kéo lên trên đây, tôi sẽ có được cái hình này, tôi kéo vào đây. Người ta gọi là tính chất trang trí cho thiết kế. Còn sau này khi mà chúng ta học ánh sáng thì chúng ta còn thấy là còn cực kỳ bắt mắt luôn. Nếu chúng ta học đến những bài sau nữa nhá. Nào, escape. Và sau khi làm xong thì chúng ta ấn vào Ctrl D thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là hình tiếp theo của chúng ta. Nhìn thấy không ạ? Với cái hình này các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị 50% để tạo ra tín hiệu chạy điểm. Đấy không ạ? Sau đó thì các bạn nhìn này, cho cái này lên trên tất cả này. Sau bắt đầu điều chỉnh lại cái này đừng có dấp dính này. Cái này đừng có dấp dính này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và những cái này thì chúng ta đừng có dấp dính là được. Thế là chúng ta đã có tín hiệu của một cái bố cục bên tay trái. Nhìn thấy bên tay trái tôi chưa? Xong chưa ạ? Bây giờ tôi hỏi bạn nhé, sau khi xong thì bên này có phải là sẽ có một cái gì ạ? Có phải có một cái nền không ạ? Vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn có một cái nền rồi. Đây là cái nền, tôi sẽ chọn nó, Ctrl A. Cái này đấy đâu? Ctrl O. Chứ có phải trong phần này nó có cái nền này không ạ? Tôi sẽ copy cho các bạn cái nền này. Và tôi sẽ gửi cả cái file này cho các bạn để các bạn làm theo, đúng không ạ? Ok. Tôi sẽ ấn vào Ctrl A, Ctrl C và chúng ta sẽ sang file thiết kế thì chúng ta chọn là background và Ctrl V thôi. Và lúc này các bạn ấn vào Ctrl T và xoay dọc cho tôi. Lúc này cái hình này của các bạn thì các bạn chỉ cần phóng to cho tôi. Và các bạn đẩy ra như này được không ạ? Và đẩy như này thì các bạn có thấy rằng là bên tay trái của chúng ta bị thiếu không? Cái bên tay trái của chúng ta có thiếu background không các bạn? Nó chỉ đến đây thôi mà. Vậy thì tôi sẽ chọn là background, tôi đổ cái màu đậm nhất của hình thì có phải là màu đen không các bạn? Như này có phải background dưới cùng phải là thành màu đen không? Cho nó đồng bộ đi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái nét này nó sẽ nhấn này. Nó sẽ có đủ độ đậm để nhấn toàn bộ cái ảnh này lên, đẩy hết lên tông cho chúng ta. Và lúc này tôi sẽ thiên về tông tím cho các bạn. Lúc này tôi lập ra một layer mới phần phía trên. Nhìn thấy không ạ? Tôi sẽ chọn vào y ngắn và tôi chỉ đúng cái màu tím của này. Nhìn thấy màu tím này chưa? Tôi đổ màu lên trên được không ạ? Sau khi màu tím lên trên thì quay trở lại với cái hình vừa rồi tôi nói cho các bạn là chúng ta hãy dùng hòa trộn cơ bản. Đó là chúng ta chọn vào hòa trộn, một là multi, hai là chúng ta chọn vào overlay. Nhìn overlay chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái background của tôi có tông tím nhưng mà lấy được chi tiết của đối tượng dưới. Vậy thì sau này chúng ta có thể làm một chiêu này. Và tất nhiên chiêu này nó chia rất nhiều cấp độ, bởi vì khi mà chúng ta học đến gradient map thì sắc độ nó còn lên nữa. Nhưng hiện tại bây giờ chúng ta mới chỉ học cơ bản thôi. Các bạn đã có background, đúng chưa? Ok.
Bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức, đó là gì? Làm mềm vùng chọn. Ok, thế nào gọi là làm mềm vùng chọn nhá? Nhìn này, tôi vẽ ra một vùng chọn. Đoạn này lý thuyết đây, lý thuyết nằm bên này, được chưa? Dạy trực tiếp lý thuyết xong rồi này ứng dụng vào thực hành, lập ra một layer mới cho các bạn. Các bạn có đồng ý với tôi là khi tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu cho các bạn nhá, nhìn này, đổ màu này, thì các bạn có thấy là cái viền của chúng ta nó làm sao hả? Có sắc nét không các bạn? Nhìn thấy cái sắc nét không? Ok. Cũng là layer này, tôi lại vẽ ra một vùng chọn, nhưng trước khi vẽ tôi sẽ tăng cái độ feather này lên. Có nhìn thấy cái feather này không ạ? Feather này chính là độ làm mềm của vùng chọn đây. Tôi sẽ tăng lên giá trị là khoảng 20 hoặc 30 nhé. Nhìn thấy 20 chưa? Tôi vẽ một vùng chọn tiếp theo vào đây, thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ xuất hiện vấn đề như sau, là cái vùng chọn của chúng ta không còn trở thành hình vuông nữa, mà nó có hình dạng là vo góc. Các bạn nhìn thấy vo góc chưa? Nó đang báo hiệu cho bạn biết là vùng chọn của em đã làm mềm rồi. Và sau khi làm mềm xong thì bạn chỉ cần đổ màu cho tôi, thì các bạn sẽ nhìn thấy để đổ màu. Các bạn có thấy hình của chúng ta nó lan tỏa ra không ạ? Lan tỏa ra chưa? Nó báo hiệu là đổ màu bây giờ nó đâu có cứng đâu. Cái viền nó sẽ không cứng được như là cái bên này nữa không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Ok. Vậy thì bây giờ tôi hỏi bạn nhé, tôi không đổ màu nữa. Các bạn có thấy cái hình này của tôi không ạ? Chuột phải chọn đây không? Nhìn chuột phải đây ạ. Tôi vẽ một cái vùng chọn nhưng mà độ feather rơi tầm khoảng 50 hoặc 40 được không ạ? Tôi vẽ xuống phần phía dưới được không các bạn? Đây tôi vẽ như này được không ạ? Tôi vẽ như này được không ạ? Thấy là mềm chưa? Bây giờ thay cho việc đổ màu thì tôi có thể được quyền xóa không các bạn? Nếu tôi xóa thì có phải cái hình này nó sẽ tự góc đoạn này nó phải mềm vào nền không? Nhìn thử xóa nhé. Ấn Delete này. Các bạn có thấy nó chuyển lên vào nền chưa? Ấn xóa nhiều lần thì nó chuyển lên vào nền. Các bạn chưa hình dung được điều đấy thì bây giờ tôi thử ví dụ cho các bạn xem nhé. Ctrl D này. Lúc này tôi để về không được không các bạn? Về không là có nghĩa là không làm mềm đúng không? Chúng ta vẽ một cái vùng chọn ở phía dưới như này được chưa? Ấn xóa được không ạ? Thử xóa nhá. Ấn này. Thế xóa thấy cứng chưa? Thấy cứng không ạ? Bây giờ tôi lại vẽ vùng chọn tôi làm mềm thì có phải tôi xóa độ làm mềm không? Hiểu cái đoạn này chưa đã? Ok, thế thì người ta mới sinh ra cái trò như sau. Tôi lại vẽ tiếp. Đoạn này là đoạn chúng ta đi vào vùng chọn đây. Nhìn này, cái phần này tôi sẽ nhấn nhá cho nó bằng một tí bằng cách tôi vẽ từ trái qua phải. Các bạn nhìn thấy từ trái của tôi phải cái này chưa? Tôi chọn vào phím Y ngắn và tôi kéo màu cho nó bằng màu môi của cô gái. Và lúc này tôi lập ra một layer mới và tôi đổ màu được như này không ạ? Cái nhìn thấy cái này của tôi chưa? Tôi đẩy cái này xuống dưới một tí để tôi lấy cái màu môi của cô gái. Xong chưa? Lúc này người ta mới chơi một cái trò như sau là tôi vẽ một cái vùng chọn từ trái qua phải, nhưng độ feather này các bạn nhìn không ạ? Tôi đặt là 100 trước được không ạ? 100 là độ làm mềm cực kỳ lớn đúng không ạ? 100 hoặc là 50 hoặc 60. Nhìn thấy feather 60 chưa? Tôi quét vào vùng bên này được không các bạn? Nhìn thấy cái vùng này chưa? Và tôi xóa như này thì có phải chỗ này nó sẽ bị đậm vào chưa? Nhìn này, xóa này, ấn nút Delete thì có phải xóa dần không ạ? Nhưng các bạn có thấy là ở đây nó có một trường hợp là làm mềm như này, thường thường khi vẽ xong nó hay bị vo góc. Mà những cái điều vo góc này đáng nhẽ chỗ này bế vấn mất rồi. Vậy thì người ta mới sinh ra cái trò là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ như sau. Bạn ghi đi tối ưu vùng chọn như sau. Như này. Tôi lại vẽ lại thêm một cái nữa cho các bạn. Đây cho chúng ta nó dễ này, nhìn này, vẽ một cái hình này nhá. Lại lập ra một layer mới, lại đổ màu. Được chưa? Bây giờ để muốn xóa cái hình này tôi sẽ dùng cái vùng chọn ở dưới này, tôi quét qua này. Nhìn chưa? Nhưng mà các bạn có nhìn thấy cái feather đang bằng không không? Có nghĩa là bạn vẽ xong rồi bây giờ bạn mới làm mềm. Đặt thông số sau. Thằng kia phải đặt thông số trước đúng không? Thì bây giờ đặt thông số sau này. Các bạn sẽ chuột phải vào vùng chọn đi giúp tôi. Lúc này chúng ta có độ là feather. Nhìn thấy feather chưa? Có nghĩa là chúng ta sẽ làm mềm sau khi vẽ. Và lúc này tôi đặt vào đây có thể đặt 100 được không ạ? Và đặt 100 nhìn ấn ok này. Các bạn có nhìn thấy chỗ này đâu nó có vo góc đâu, chỗ góc này đâu có vo góc. Chỗ này đâu có góc, nó chỉ vo góc chỗ này thôi. Và các bạn nhìn tôi xóa này. Các bạn nhìn thấy tôi xóa chưa? Ok, hiểu cái này chưa đã? Một cái là làm trước, một cái là làm sau. Và chúng ta chọn cái làm sau. Nha, tôi đang tại vì tôi phải giải thích cái phần là feather đấy là như thế nào, nhưng cái feather mà chúng ta giải thích ở phần phía trên thì nó sẽ không bao giờ tối ưu bằng cái làm mềm sau. Các bạn hiểu không ạ? Bởi vì nhiều lúc làm mềm không biết là làm mềm như này đã được chưa, hay là cần phải tăng lên hay là giảm xuống, đúng không ạ? Thì đây các bạn nhìn cái hình này chưa? Tôi chỉ cần dùng M tôi quét qua này. Tôi thề các bạn nhé, làm như này đúng không? Chọn chưa? Shift F6 làm mềm vùng chọn này, tôi đặt 100 này. Các bạn có thấy vùng chọn tôi biến đổi không?
Các bạn có nhìn thấy vùng chọn tôi có thể vo góc thành vo góc không? Có thành vo góc không? Không, nhưng mà cái này nó đã làm mềm rồi, chỉ việc ấn xóa thôi nhá. Các bạn chỉ cần ấn xóa cho tôi đây, chuột phải chọn vào chính cái hình và cho tôi vào xóa này. Các bạn nhìn này, các bạn nhìn thấy chưa? Mà nó đâu gần đây nhá, khác nhau ở chỗ này, Ctrl D. Nếu tôi chọn vùng chọn mà cái này đặt là 60 thì xóa cái này buồn cười kinh khủng luôn. Các bạn nhìn này, tôi vẽ vào đây, nhìn thấy chỗ này chưa? Tôi đặt xuống đây đúng không? Bung tay đen này. Các bạn có nhìn thấy vô góc này không? Chọn trước thì nó bị khuyết điểm là cứ xóa này, nó chỉ xóa đoạn này thôi, đoạn này nó vẫn giữ này, nhìn thấy chưa? Ok, nhưng mà làm vùng chọn làm mềm sau thì cực kỳ tuyệt vời luôn. Các bạn hãy chọn cho tôi bằng 0, sau đó các bạn sẽ quét qua cái này đúng không? Nhìn này chưa? Bây giờ chúng ta chọn ở Shift F6 là nền mềm vùng chọn, là mềm vùng chọn sau khi vẽ đây ạ. Và Shift F6 nó nằm ở đâu? Nó là chọn vào Select, nó chọn vào đây và nó chọn vào đây, nhớ chưa? Nhiều lúc chúng ta ấn trên bàn phím không ra thì chúng ta chơi trò này, hiểu cái này chưa? Xong chưa? Các bạn có hai sự lựa chọn nhé, một ấn vào đây, hai là chúng ta sẽ chơi trò là sao? Chuột phải vào cái này chọn vào đây, giống hệt nhau, ấn vào đây nó cũng ra. Thì lúc này tôi chọn 100 được không các bạn? 100 hơi ít, tôi chọn 150 cho gấu. Nhìn ra, các bạn có nhìn thấy vùng chọn tôi biến đổi đâu? Chả thấy biến đổi gì cả, nó vẫn là vuông như thế, nhưng xóa lại cực kỳ thích. Nhìn không? Tối ưu hơn rất nhiều. Xóa 2 lần này, ấn xóa 2 lần thì này, lúc này các bạn sẽ nhìn thấy Ctrl D thì có phải cái này của chúng ta đang chuyển vào nền không? Hiểu cái này của tôi chưa? Nên làm mềm vùng chọn sau khi vẽ là cực kỳ tối ưu. Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo nhá. Sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ học vượt cấp. Hôm nay học tách logo, Ctrl O. Các bạn sẽ nhìn thấy một cái logo khách hàng đưa cho chúng ta là cái gì ạ? Có phải là ảnh JPG không? Đây à, cái ảnh đây. Bình thường hôm trước chúng ta phải cho vào khung hoa. Bảo thấy em không thích cho vào khung. Hôm nay em phải học khác hơn một tí, mới hơn một tí. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi không ạ? Để chỉ có đen và trắng thôi nhá. Chứ còn nền tạp nham thì chúng ta lại xóa theo kiểu khác nhá. Chúng ta sẽ chọn vào công cụ đó là F7 để bật cái bảng layer lên. Việc đầu tiên không cần viết, cứ phải mở khóa đã. Bước 1 mở khóa. Xong chưa? Bước 2 để muốn xóa chỉ có đen trắng này và cái ảnh này phải to nhá. Ảnh này to thì bạn sẽ làm được trò này một cách dễ dàng. Nhìn này, chúng ta chỉ cần chọn vào công cụ E. Nhớ E chưa? Và E đấy gọi là E số 3 bởi vì nằm ở vị trí số 3. E số 3. Các bạn chọn là E3 cho tôi. Đây tôi ví dụ cho bạn tí nữa tại sao tôi xóa cái màu trắng này. Rồi bạn sẽ thấy rằng là khi tôi đưa sang một cái nền đậm nổ ngay, bởi vì cái viền của nó sẽ không bao giờ xóa hết. Đây à, nhìn nhá, ấn nhá, được chưa? Nào tích vào đây cho tôi một cái. Và các bạn nhìn thấy cái E này chưa? Chỉ thẳng vào cái vị trí màu trắng cho tôi là mất nền luôn, nhìn thấy mất nền chưa? Đấy nhá, phóng to lên. Cái chỗ kính là có cần phải xóa không? Xóa hết. Như này chưa? Vậy tôi hỏi bạn sẽ tiếp tục phóng to lên nữa thì ở chỗ chữ A này có phải xóa không? Phải nhìn thấy chữ O nó có xóa không? Có, P có, E có, kéo sang bên này chữ O có, chữ A có. Thế là tôi hỏi bạn là tôi đã xóa hết chưa? Rồi, có rồi, xóa rồi. Thì bây giờ có phải logo này là logo không có nền không? Và việc còn lại của chúng ta là chỉ việc làm sao kéo cái logo này sang file thiết kế thôi. Bởi vì khách hàng cung cấp cho mình logo mà, chứ mình đâu có bị đúng không? Nào, bây giờ chơi một trò này, Ctrl E là chọn hết, Ctrl C là copy và lúc này tắt đi. Thì các bạn có đồng ý tôi là khi tắt xong thì bạn sang file thiết kế thì bạn paste vào thì logo tối thui. Đây cho các bạn xem. Chuột phải vào cái background. Đấy, làm kỳ công nhá. Một cái đơn giản như này chúng ta phải làm kỳ công thì nó mới đạt đến độ đẹp được. Và đẹp như này thì chúng ta mới đứng được trên thị trường được. Không cần biết ông nào chê, nhưng tóm lại tôi kiếm được tiền khách hàng rồi đấy. Đó, nhìn đây, Ctrl V. Nhìn đây, nhìn thấy chưa? Em biết được khuyết điểm chưa? Em nhìn cái logo của chúng ta là còn có cả bản quyền nữa cơ. Đấy, thì làm sao mà gò mà đổ được cái này? Có rất nhiều chiêu nhá. Chiêu bây giờ muốn biến màu ghi trở thành màu đen dễ. Chúng ta chỉ chơi một cái trò như sau. Còn nhớ cái lệnh khóa nền không? Người ta mới sinh ra cái trò này. Trò này mới kinh khủng này. Tích vào đây một cái. Nhìn thấy khóa nền chưa? Và lúc này chúng ta chọn vào y ngắn để chọn vào chính mặt của cô gái. Và lúc này chúng ta chỉ việc đổ màu thôi bằng lệnh là am đen. Các bạn nhìn thấy bản quyền mất chưa? Mất luôn.
Sau đó chúng ta ấn vào Ctrl T và thu nhỏ cái hình lại, đặt lên đây được không các bạn? Đúng chưa? Logo phải đặt ở đúng cái vị trí nhỏ thôi, nhưng phải nằm ở khoảng gì? Khoảng không của thiết kế của chúng ta, chia đều từ đây đến đây, đấy là cách làm việc của tôi ạ. Được chưa? Cách thứ hai mà tôi dạy cho các bạn đó là một chiêu thức đặt chữ nhá. Nhìn này, cố gắng làm sao vẽ hai cái ô như này cho tôi. Ví dụ tôi vẽ cái ô đầu tiên, nhìn ô đầu tiên chưa? Đổ một cái hình chữ nhật cho tôi, F7. Đây là hồi xưa thầy giáo tôi dạy tôi đấy. Sau đó thì tôi sẽ vẽ một cái ô thứ hai, tôi lại vẽ một cái phần thứ hai nhưng ô nhỏ hơn. Nhìn này không ạ? Lập ra một layer mới và đổ cái màu. Thì cố gắng làm sao ấy nhá, nhìn nhá, cố gắng làm sao đánh đúng cái text, chui bằng vào đúng cái hình này. Đánh text xong co kéo đúng chui vào cái hình này. Thì có phải nó sẽ có trên được text to không? Dưới nó có text nhỏ không? Thế xong. Câu chuyện rất đơn giản, bố cục tôi đã ngon sẵn rồi. Hiểu chưa đã? Nhưng đấy là bài toán của thầy giáo nhá. Còn hôm nay chúng ta sao theo cách của chúng ta. Cái cách đấy cũng rất hay, đúng không ạ? Lần sau muốn chính xác cứ vẽ ô vuông, bản chất của hình chữ của chúng ta chính là hình chữ nhật. Các bạn đánh xem. Lúc này chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng như sau là Ctrl O, chọn vào T chứ, nhìn đúng không ạ? Tích thẳng vào màn hình và chúng ta sẽ ghi là kính mắt thời trang, đúng không ạ? Đấy, không biết nội dung thì đáng nhẽ cái nội dung này là các bạn sẽ phải tự kiếm trên mạng, đúng không? Xem một cái banner của một cái công ty kính nó làm cái gì nó có vào thì mình phải đánh cái từ đó vào thì nó dài ngắn để chúng ta biết cách điều chỉnh, chứ không phải là hôm nay chúng ta lấy cái này áp cho toàn bộ kính đâu ạ, không có chuyện đấy đâu ạ nhá. Đây, kính thời trang nhá, cho ngắn, thấy chưa? Sài Gòn đấy là của em, đây chỉ có anh làm cái này thôi. Sau đó chúng ta chọn vào đây tí là em làm kính Sài Gòn nhá, được chưa? Tôi đặt hàng luôn, chọn vào K. Sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của chúng ta nó rất là rộng, nhìn thấy không ạ? Chúng ta chỉ việc ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại thôi, đúng không? Và sau khi thu nhỏ lại thì chúng ta sẽ đặt khoảng không này, khoảng không nhá, nhớ nhé, khoảng cách từ logo đến phần text bao giờ cũng rộng hơn là từ text xuống đến text, là giãn giữa dòng với nhau đây. Lúc này chúng ta chỉ cần chọn vào T và chọn cho tôi một cái phông chữ hợp với phụ nữ, người ta chọn vào phông chữ có chân nhá, và có thanh đậm, thanh nhạc. Các bạn sổ này xuống cho tôi. Ở đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi sẽ có phông chữ này là tích phát được ngay này, nhìn chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy rất nhiều loại phông, chữ rất điệu, nếu viết thường cực kỳ điệu luôn nha. Đây rất nhiều loại phông này chưa? Đó. Và khi mà tôi chọn vào đây xong thì tôi có thể chọn vào thời trang, thì những cái text này các bạn có thể chọn vào chữ T, rồi các bạn có thể chọn vào chữ T như này được không ạ? Nhá. Sau khi làm xong chúng ta sẽ đặt lên đây. Nào. Bây giờ nó có hai kiểu. Ở đây chúng ta sẽ có gì ạ? Kính mắt thời trang rồi ạ. Số 1 Việt Nam, chúng ta chọn vào đây. Đây nháy. Ok. Sau khi chọn xong thì phông chữ trên là có chân rồi thì phông chữ dưới sẽ là không chân. Được chưa? Chúng ta chọn vào T và chúng ta chọn vào phông chữ để được hỗ trợ tiếng Việt, đó là UTM A vô. Hôm trước có nhớ về cái cách đưa phông chữ vào chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ làm sao thu nhỏ lại. Nhìn đúng không ạ? Và lúc này các bạn để ý cho tôi một tí là chúng ta sẽ chọn vào cái chữ cái đầu tiên, chúng ta sẽ chọn vào đây, F. Và phần thứ hai là chữ số 1 này bạn có thể giữ phím An này, các bạn nhìn này. Co kéo vào, nhìn thấy chưa? Nhìn thấy giữ phím An và ấn nút sang trái sang phải là co giãn giữa cái chữ này. Bởi vì thường tất cả các chữ này của chúng ta làm sao khoảng cách hơi bị rời rạc, nên chính vậy giữ phím An như này này. Tích vào phím An nhé, đẩy vào như này bao giờ nó cũng chắc chắn hơn. Nhưng cái khoảng cách giữa các từ với nhau thì nó sẽ phải làm sao rộng hơn là so với từng chữ. Hiểu cái này chưa? Chứ đừng có lại cái này bằng cái này lại bằng cả cái khoảng không này thì chết, đúng không ạ? Kể cả sau này bạn thiết kế logo thì dùng chiêu này cực kỳ nhiều luôn nhá. Chuột phải chúng ta chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào đây giữ phím mà chúng ta đẩy vào đây. Ở đây nó có hai loại màu, tôi sẽ chọn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Ở đây thì thực ra là sau khi làm xong thì bạn có thể chọn rất nhiều kiểu. Đó là bạn sẽ chọn vào 50% thì sắc độ nó cũng thấp đi, đúng không ạ? Còn nếu không thì bạn để nguyên cái này thì tôi sẽ chọn cái đầu tiên trên của tôi sẽ là màu sáng hơn. Ví dụ tôi chọn màu sáng hơn, đúng không ạ? Thì lúc này tôi sẽ có một cái text cho các bạn. Hôm trước thì chúng ta đã học về cái lệnh
thiết kế của chúng ta rồi. Chúng ta chuột phải chọn vào đây, kéo sang đây một tí, cái này đẩy lên đây một tí, các bạn có thể đặt vào giữa cho tôi, và không nhất thiết phải logo quá to nên các bạn có thể ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Text này cho lên trên một tí nữa, giữ Shift đẩy lên, đừng có để tụt xuống dưới là được. Thì các bạn có thấy rằng là ngay tức chúng ta đã có được một phiên bản thiết kế của chúng ta làm như thế này không ạ? Các bạn nhìn thấy chưa? Đạt được giá trị đó là an toàn của thiết kế của các bạn. Còn logo này bạn muốn cho bằng vàng giống như hôm trước đúng không? Thì nó rất là dễ cho chúng ta. Nếu mà làm logo theo dạng 3D cũng dễ luôn. Nhìn này, Alt Shift nhé, phóng to. Trong trường hợp mà các bạn để ý cho tôi nhé, nếu các bạn ấn vào Ctrl cộng và Ctrl trừ mà không có phóng to được, thu nhỏ được ấy, thì bạn ấn chặt phím Alt Shift cho tôi cùng lúc. Nhìn thấy phím Alt, phím Shift cùng lúc chưa? Thì bạn mới quay trở lại như bình thường được. Nhiều lúc này nhiều bạn nó thấy em ấn mãi mới không được, trời ơi. Đấy, các bạn nhìn làm như cái này. Cái này chúng ta chỉ cần chọn vào chuột phải cái này nhá, nhìn thấy chưa? Chúng ta ấn F7 này, Ctrl G đối tượng lên thì có phải nó sẽ được cái này không ạ? Có hai đối tượng ạ. Và cái hai đối tượng thứ hai này tôi sẽ chọn vào 50% như này thì có phải nó sẽ đặt như này không ạ? Chúng ta đẩy sát vào đây một tí, như này chưa? Và cái hình này cho xuống dưới bằng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên đây trái thì có phải nó được cái này các bạn? Nhìn này chưa? Chúng ta tạo cảm giác 3D nhưng mà thực sự là có phải là cái nào cũng hợp đâu, đúng chưa? Rồi phần thứ hai nữa là gì ạ? Chúng ta có thể tạo ra một cái chất này có thể gradient hay là một chất khác thì mình vẫn có thể tạo được. Hiểu cái này chưa? Vậy thì với cái này tôi đã tạo cho các bạn xong một cái thiết kế về kính. Nhìn thấy không ạ? Với một bố cục chúng ta phải kết hợp với hình tròn với nhau. Nhìn này chưa? Và tất nhiên nhiệm vụ của chúng ta sẽ là thực hành cái này. Ok. Bây giờ các bạn sẽ ngồi thực hành cho tôi vấn đề là tạo bố cục. Vừa rồi bố cục hình vuông đúng không? Và trong bố cục hình vuông của tôi thì tôi đã chia sẻ cho các bạn group chưa? Group thì chúng ta có thể giảm sắc độ trong group để cho ảnh chui vào không? Rồi ok. Bây giờ các bạn sẽ làm và tôi sẽ gửi cho các bạn qua Zalo với tất cả tư liệu này. Sau đó các bạn thực hành cho tôi, đoạn nào khúc mắc thì bảo tôi để tôi xử lý cho các bạn. Đồng ý không chưa? Buổi sau chúng ta học đến pen rồi nhá. Hiểu cái này chưa? Ok, chúng ta sẽ tạm dừng đây đã.